IG look to be able to walk this one out. Simply not enough. Neither of these top laners with either mobility when the flash is down means that both of their ultimates are basically a death sentence when you have friends up here. So a good counter punch from IG doesn't exactly equalize the top lane gold. And in fact, we do see NIP taking control of the grubs. That's going to be really big considering you have both a Varus in the side lane who would love to be chipping down turrets, see NIP and taking control of champions with these not really big considering you have definitely needs a bit of Varus in the side lane, incredible love and turrets and side laning. Yeah, it will certainly. Anh khóc vì giờ đây anh đã mất em rồi. Anh khóc vì giờ đây em đã xa thật rồi. Anh nhớ lời hẹn ước ta không xa rời, mà giờ đây sao chỉ anh lẻ loi. Anh cứ cố gắng tại sao vẫn cứ xa vời. Anh và em dường như ta đã hết yêu nhau rồi. Em hãy nói cho anh nghe đi hỡi người yêu ơi, tại sao giờ chúng ta lìa đôi? Tại anh đã vô tâm hay tại anh không quan tâm em mỗi ngày, để giờ đây khi lời anh nói em không tin anh nữa vậy. Trong tình yêu đôi lúc ta hay giận hờn anh biết, nhưng anh thấy giờ em không còn yêu anh. Vậy thôi anh cho em đi về nơi em chưa bắt đầu, nơi mà em khi chưa quen anh thấy em vui hơn nhiều. Anh xin lỗi vì đã cướp mất khoảng trời của em, nhưng có người sẽ cho em lại một bầu trời. Anh khóc vì giờ đây anh đã mất em rồi. Anh khóc vì giờ đây em đã xa thật rồi. Anh nhớ lời hẹn ước ta không xa rời, mà giờ đây sao chỉ anh lẻ loi. Anh cứ cố gắng tại sao vẫn cứ xa vời. Anh và em dường như ta đã hết yêu nhau rồi. Em hãy nói cho anh nghe đi hỡi người yêu ơi, tại sao giờ chúng ta lìa đôi? Tại anh đã vô tâm hay tại anh không quan tâm em mỗi ngày, để giờ đây khi lời anh nói em không tin anh nữa vậy. Trong tình yêu đôi lúc ta hay giận hờn anh biết, nhưng anh thấy giờ em không còn yêu anh.
lặng thầm nhìn nhau nghe nhói lòng, biết nói chỉ đây một câu trước khi biệt ly. Chiều buồn nghẹn ngào buông lơi chút ánh sáng nhạt nhòa, tựa như níu kéo bước chân người đi. Hãy cố nhắm mắt tìm đường vượt qua cơn bão lòng, hãy cố quên nhau dù cho xót xa lệ rơi. Lần cuối thà như thế, thà rằng như thế, thà đừng cố níu kéo nát tan lòng nhau chỉ hỡi em. Thà như thế, thà rằng như thế, thà đừng nhắc đến nữa những ân tình đã vội phai. Giấc mơ qua rồi. Lặng thầm nhìn nhau nghe nhói lòng, biết nói chỉ đây một thà đừng cố níu kéo đã tan lòng nhau chỉ hỡi em. Thà như thế, thà rằng như thế, thà đừng nhắc đến nữa những ân tình đã vội phai. Giấc mơ qua rồi. Giọt mưa nhẹ rơi ngoài hiên, nơi xa em có hay không? Chân trời kia mà trong màn sương, chờ đợi em sẽ quay về. Con đường xưa giờ đây ngơ ngác, ngập đầy tuyết rơi giá lạnh. Tìm về đâu ngày xưa, lôi hoay trong nỗi bơ vơ. Một lần thôi thời gian trở lại, mình sẽ không chia lối đi. Đôi bàn tay xin đan vào nhau, nhẹ nhàng ve vuốt vai mềm. Nơi bình yên chẳng còn hoang vắng, chẳng còn nhớ thương mơ hồ. Và cho cơn mộng kia yên lành khi bóng đêm về. Dù là cơn mơ băng giá, dù đời chờ là nỗi xót xa, dù tình chỉ là mong manh, bờ môi còn khao khát chờ. Này người tình cầm tay anh nhé, dù
lần thôi, thời gian trở lại, mình sẽ không chia lối đi. Đôi bàn tay xin đan vào nhau, nhẹ nhàng vẽ vuốt vai mềm. Nơi bình yên chẳng còn hoang vắng, chẳng còn nhớ thương mơ hồ. Và cho cơn mong kia yên lành khi bóng đêm về. Dù là cơn mơ băng giá, dù đợi chờ là nỗi xót xa, dù tình chỉ là mong manh mơ môi còn khao khát chờ. Này người tình cầm tay anh nhé, dù đời này bao nhiêu bão giông để đưa nằm kề bên em. Mưa sẽ thôi rơi, con đường xưa cũng đến đêm. Lòng khát khao bao nhiêu yêu thương ngày nào, trong vòng tay mình đã nguyện thề bên nhau. Hồn ngất ngây khi đôi môi em vừa trao, khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cùng nhau say sưa bước trên đường tình. Tiếng cười dìu nhau đi với những chiếc hôn đầu tiên. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cùng nhau say sưa bước trên đường về. Nước mắt rơi biết giờ chỉ là xa vời, lòng chua xót thấy tiếc nuối những ngày qua. Biết tìm đâu chỉ là xa vời, lòng chua xót thấy tiếc nuối những ngày qua. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cười nhau say sưa bước trên đường tình. Nắm tay nhau vui đùa rộn vang tiếng cười, dìu nhau đi với những chiếc hôn đầu tiên. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cùng nhau say sưa bước trên đường về. Nước mắt rơi biết giờ chỉ là xa vời, lòng chua xót thấy tiếc nuối những ngày qua. Biết tìm đâu
biết thu tàn, mà lòng còn đau say vui với ai. Có những lúc anh ước mơ đôi chúng ta không rời, trong cơn say em vội vàng đã lãng quên. Và rồi em đã quên đi câu nói hôm nào, nhìn cuộc tình ngẩn ngơ như lá rơi. Nếu lúc trước em nói ra anh không xót xa đêm về, anh mong tia nắng ấm và lãng quên chiều thu. Người ra đi mãi mãi, bỏ lại anh với trời. Mùa thu xưa đã cuốn lá rêu phong trên lối về, tiếng mưa rơi lạnh lùng xóa tan đi cuộc tình. Chiều hoàng hôn thua tím khói sương chiều mơ bóng ai. Ngồi trong đêm khuya vắng, giọt sương vương mắt buồn, vẫn chẳng xưa in bóng nỗi cô đơn trên lối về. Biết em xa thật rồi, đã vơi phai trong đời, màu hoa xưa u rũ trên con đường em bước đi. Và rồi em đã quên đi câu nói hôm nào, nhìn cuộc tình ngẩn ngơ như lá rơi. Nếu lúc trước em nói ra anh không xót xa đêm về, anh mong tia nắng ấm và lãng quên chiều thu. Người ra đi mãi mãi, bỏ lại tôi với trời. Mùa thu xưa đã cuốn lá rêu phong trên lối về, tiếng mưa rơi lạnh lùng xóa tan đi cuộc tình. Chiều hoàng hôn thua tím khói sương chiều mơ bóng ai. Bao ngày qua dù tình yêu đã xa, vẫn còn đây nỗi nhớ chẳng phai nhòa. Bao ngày qua từng lời em nói yêu vẫn còn này, thật lòng không thể quên. Khi tình yêu đến anh không nhận ra, để ngày hôm nay nỗi nhớ nghi dầm trong tim. Vì một tình yêu không thể nói, vì một hình dung không thể quên, vì ngày em đến anh vô tình để mình em lạnh lùng. Rồi ngày người ra đi thật xa, rồi ngày
cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Nếu chúng mình được nuôi an tình, yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Ngược đời vẫn nhớ đến nhau dù nguy khó, mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối đi về. Ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng câu thương yêu muôn đời càng thêm lưu luyến một thuở bên người. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, hướng đêm trinh nguyên tình nồng ấm. Gối chăn thật yêu dấu những ân tình thâu, tay trong tay nhau hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu. Cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Nếu chúng mình cứ tiếc nuối an tình, yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Một đời vẫn nhớ đến nhau dù nguy khó, mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối đi về. Ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng câu thương yêu muôn đời càng thêm lưu luyến một thuở bên người. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, hướng đêm trinh nguyên tình nồng ấm. Gối chân thật yêu dấu những ân tình thơ ấu, tay trong tay nhau hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu. Đêm đông lao sao, đêm đông nhớ ai, đêm đông cô đơn vắng anh. Cơn mưa lao sao, cơn mưa nhớ ai, ôi hạt mưa rơi khóc thầm. Em đang nơi đâu, em thương nhớ ai, bao đêm cô đơn vắng em. Mong cho đôi ta bên nhau mãi thôi, cho hạt mưa rơi hết buồn. Tình yêu như cánh chim trời vực bay theo gió mãi trôi, để bao thương nhớ âm thầm thiết tha vô bờ. Đèn khuya có thấu hay chăng, lẻ loi tôi đang ngóng trông, thì mây mưa cứ trôi hoài khát khao chờ mong. Một mai em sẽ quay về, và môi trao nhau thiết tha. Bài ca anh mãi trong lòng sẽ không nhạt phai.
chỉ anh lẻ loi. Anh cứ cố gắng tại sao vẫn cứ xa vời. Anh và em dường như ta đã hết yêu nhau rồi. Em hãy nói cho anh nghe đi hỡi người yêu ơi, tại sao giờ chúng ta lìa đôi? Tại anh đã vô tâm hay tại anh không quan tâm em mỗi ngày, để giờ đây khi lời anh nói em không tin anh nữa vậy. Trong tình yêu đôi lúc ta hay giận hờn anh biết, nhưng anh thấy giờ em không còn yêu anh. Vậy thôi anh cho em đi về nơi em chưa bắt đầu, nơi mà em khi chưa quen anh thấy em vui hơn nhiều. Anh xin lỗi vì đã cướp mất khoảng trời của em, nhưng có người sẽ cho em lại một bầu trời. Anh khóc vì giờ đây anh đã mất em rồi. Anh khóc vì giờ đây em đã xa thật rồi. Anh nhớ lời hẹn ước ta không xa rời, mà giờ đây sao chỉ anh lẻ loi. Anh cứ cố gắng tại sao vẫn cứ xa vời. Anh và em dường như ta đã hết yêu nhau rồi. Em hãy nói cho anh nghe đi hỡi người yêu ơi, tại sao giờ chúng ta lìa đôi? Tại anh đã vô tâm hay tại anh không quan tâm em mỗi ngày, để giờ đây khi lời anh nói em không tin anh nữa vậy. Trong tình yêu đôi lúc ta hay giận hờn anh biết, nhưng anh thấy giờ em không còn yêu anh. Ai đã yêu một lần đều hạnh phúc với người mình yêu. Ai đã qua một lần đều trải qua cay đắng của tình yêu. Ngày xưa tôi cũng yêu người tôi yêu đẹp xinh, như hoa như đôi thiên thần. Giờ đây tôi lặng im nhìn em xa rời tôi, chia đôi cầu vồng ngày xưa. Đã khuya rồi vẫn ngồi đêm sao, sương rơi lạnh ướt đôi bờ vai. Anh chăng đã không còn nữa, chỉ còn chiếc cầu vồng khuyết để mình tôi đơn côi. Đến bao giờ mới được có em, đến bao giờ thấy được cầu vồng. Tôi ngồi giữa đêm lạnh vắng, hỏi vì sao tôi lại khóc, giờ mới biết đâu là yêu. Ai đã yêu một lần đều hạnh phúc với người mình yêu. Ai đã qua một lần đều trải qua cay đắng của tình yêu. Ngày xưa tôi cũng yêu người tôi yêu đẹp xinh, như hoa như đôi
được cầu vồng. Tôi ngồi giữa đêm lạnh vắng hỏi vì sao tôi lại khóc giờ mới biết đâu là yêu. Đến bao giờ người được có em, đến bao giờ thấy được cầu vồng. Tôi ngồi giữa đêm. Cô dâu nước mắt lặng thầm nhìn nhau nghe nhói lòng, biết nói chỉ đây một câu trước khi biệt ly. Chiều buồn nghẹn ngào buông lời chút ánh sáng nhạt nhòa, tựa như níu kéo bước chân người đi. Hãy cố nhắm mắt tìm đường vượt qua cơn bão lòng, hãy cố quên nhau dù cho xót xa lệ rơi. Để lại cuộc tình trong cơn ấp hối chút ngọt ngào, người hỡi hôn nhau đi lần cuối. Thà như thế, thà rằng như thế, thà đừng cố níu kéo nát tan lòng nhau chỉ hỡi em. Thà như thế, thà rằng như thế, thà đừng nhắc đến nữa những ân tình đã phôi phai. Giấc mơ qua rồi. Lặng thầm nhìn nhau nghe nhói lòng, biết nói chỉ đây một câu trước khi biệt ly. Chưa buồn nghẹn ngào buông lời chút ánh sáng nhạt nhòa, tựa như níu kéo bước chân người đi. Hãy cố nhắm mắt tìm đường vượt qua cơn bão lòng, hãy cố quên nhau dù cho xót xa lệ rơi. Để lại cuộc tình trong cơn ấp hối chút ngọt ngào, người hỡi hôn nhau đi lần cuối. Thà như thế, thà rằng như thế, thà đừng cố níu kéo nát tan lòng nhau chỉ hỡi em. Thà như thế, thà rằng như thế, thà đừng nhắc đến nữa những ân tình đã phôi phai. Giấc mơ qua rồi.
nơi tuyết rơi giá lạnh. Tìm về đâu ngày xưa lôi hoay trong nỗi bơ vơ. Một lần thôi thời gian trở lại, mình sẽ không chia lối đi. Đôi bàn tay xin đan vào nhau, nhẹ nhàng ve vuốt vai mềm. Nơi bình yên chẳng còn hoang vắng, chẳng còn nhớ thương mơ hồ. Và cho cơn mộng kia yên lành khi bóng đêm về. Dù là cơn mơ băng giá, dù đời chờ là nỗi xót xa, dù tình chỉ là mong manh, bờ môi còn khao khát chờ. Này người tình cầm tay anh nhé, dù đời này bao nhiêu bão giông, để được nằm kề bên em. Mưa sẽ thôi rơi, con đường xưa cũng êm đềm. Một lần thôi thời gian trở lại, mình sẽ không chia lối đi. Đôi bàn tay xin đan vào nhau, nhẹ nhàng ve vuốt vai mềm. Nơi bình yên chẳng còn hoang vắng, chẳng còn nhớ thương mơ hồ. Và cho cơn mộng kia yên lành khi bóng đêm về. Dù là cơn mơ băng giá, dù đợi chờ là nỗi xót xa, dù tình chỉ là mong manh, bờ môi còn khao khát chờ. Này người tình cầm tay anh nhé, dù đời này bao nhiêu bão giông, để được nằm kề bên em. Mưa sẽ thôi rơi, con đường xưa cũng êm đềm.
chua xót thấy tiếc nuối những ngày qua. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cười nhau say sưa bước trên đường tìm, nắm tay nhau vui đùa rộn vang tiếng cười, dìu nhau đi với những chiếc khoan đầu tiên. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cùng nhau say sưa bước trên đường về. Nước mắt rơi biết giờ chỉ là xa vời, lòng chua xót thấy tiếc nuối những ngày qua. Biết tìm đâu. Biết tìm đâu. Một mùa thu đã qua đi, em đâu hay biết thu tàn, mà lòng còn đau say vui với ai. Có những lúc anh ước mơ đôi chúng ta không rời, trong cơn say em vội vàng đã lãng quên. Và rồi em đã quên đi câu nói hôm nào, nhìn cuộc tình ngẩn ngơ như lá rơi. Nếu lúc trước em nói ra anh không xót xa đêm về, anh mong tia nắng ấm và lãng quên chiều thu. Người ra đi mãi mãi, bỏ lại anh với trời. Mùa thu xưa đã cuốn lá rêu phong trên lối về, tiếng mưa rơi lạnh lùng xóa tan đi cuộc tình. Chiều hoàng hôn thua tím khói sương chiều mơ bóng ai. Ngồi trong đêm khuya vắng, giọt sương vương mắt buồn, vẫn chăm xưa in bóng nỗi cô đơn trên lối về. Biết em xa thật rồi, đã vơi phai trong đời, màu hoa xưa u rũ trên con đường em bước đi. Và rồi em đã quên đi câu nói hôm nào, nhìn cuộc tình ngẩn ngơ như lá rơi. Nếu lúc trước em nói ra anh không xót xa đêm về, anh mong tia nắng ấm và lãng quên chiều thu. Người ra đi mãi mãi, bỏ lại tôi với trời. Mùa thu xưa đã cuốn lá rêu phong trên lối về, tiếng mưa rơi lạnh lùng xóa tan đi cuộc tình. Chiều hoàng hôn thua tím khói sương chiều mơ bóng ai. Bao ngày qua dù tình yêu đã xa, vẫn còn đây nỗi nhớ chẳng phai nhòa. Bao ngày qua từng lời em nói yêu vẫn còn đây, thật lòng không thể quên. Khi tình yêu đến anh không nhận ra, để ngày hôm nay nỗi nhớ nghi dầm trong tim. Vì một tình yêu không thể nói, vì một hình dung không thể quên, vì ngày em đến anh vô tình để mình em lạnh lùng. Rồi ngày người ra đi thật xa, rồi
cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Nếu chúng mình được nuôi an tình, yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Ngược đời vẫn nhớ đến nhau dù nguy khó, mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối đi về. Ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng câu thương yêu muôn đời càng thêm lưu luyến một thuở bên người. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, hướng đêm trinh nguyên tình nồng ấm. Gối chăn thật yêu dấu những ân tình thâu, tay trong tay nhau hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu. Cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Nếu chúng mình cứ tiếc nuối an tình, yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Một đời vẫn nhớ đến nhau dù nguy khó, mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối đi về. Ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng câu thương yêu muôn đời càng thêm lưu luyến một thuở bên người. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, hướng đêm trinh nguyên tình nồng ấm. Gối chăn thật yêu dấu những ân tình thơ ấu, tay trong tay nhau hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu. Đêm đông lao sao, đêm đông nhớ ai, đêm đông cô đơn vắng anh. Cơn mưa lao sao, cơn mưa nhớ ai. Ôi hạt mưa rơi khóc thầm, em đang nơi đâu, em thương nhớ ai. Bao đêm cô đơn vắng em, mong cho đôi ta bên nhau mãi thôi, cho hạt mưa rơi hết buồn. Tình yêu như cánh chim trời vượt bay theo gió mãi trôi, để bao thương nhớ âm thầm thiết tha vô bờ. Đèn khuya có thấu hay chăng, lẻ loi tôi đang ngóng trông, thì mây mưa cứ trôi hoài khát khao chờ mong. Một mai em sẽ quay về, và môi trao nhau thiết tha. Bài ca anh mãi trong lòng sẽ không nhạt phai.
I miss your touch on nights when I'm hollow. I know you crossed a bridge that I can't follow. Since the love that you left is all that I get, I want you to know that if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life. And if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss you more than life. I miss you more than young blood thinks there's always tomorrow. I need more time, but time can't be borrowed. I'd leave it all behind if I could follow. Since the love that you left is all that I get, I want you to know that if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life. And if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss you more than life. I miss you more than And if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life. And if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss you more than life. I miss you more than life. I need more time, but time can't be borrowed. I'd leave it all behind if I could follow. Since the love that you left is all that I get, I want you to know. Beautiful girls, this is why it'll never work. You had me suicidal, suicidal when you said it was over. Flowers in hand, waiting for me. Every word unportrayed. Call me by name, only baby. The more that you give, the less that I need. Everyone says I look happy when it feels right. I know that you're not for me. God, I wish we never met on the day I leave. I bring it down to your knees, 'cause they said I'm a
that I would be. I change, even when I knew I never could. I know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted. Still I realize the time that I wasted. Yeah, I feel like you can't feel the way I feel. I'll be messed up if you can't be right here. If you can't be right here, I do the same thing. I told you that
I never would. I told you I'd change, even when I knew I never could. I know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing. I told you that I never would. I told you I'd change, even when I knew I never could. I know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. You're the reason I believe in love. It's been difficult for me to trust, and I'm afraid that I'ma mess it up. Ain't no way that I can leave you stranded, 'cause you ain't never left me empty-handed. And you know that I can't live without you. So baby, stay. I'll be messed up if you can't be right here. I do the same thing. I told you that I never would. I told you I'd change, even when I know I never could. I know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing. I told you that I never would. I told you I'd change, even when I know I never could. I know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I need you to stay. I need you to stay, need you to stay. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her, but she's looking at you. This is what you came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her, but she's looking at you. We go fast with the game we play. Who knows why it's got to be this way? We say nothing more than we need. I say let's go to my place when we leave. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her, but she's looking at you. Girl, this what I got in mind. Girl, this what I came to do.
Have a couple good drinks with a couple good friends, and that's all that I wanna do. But she never met a man like me, no. Tell me that she's only 19, so I'm gonna need to see some ID. Yo, take her to my hotel suite. She ain't a singer, make her hit a note. Don't worry, we're not selling seats in the dome. Start up in the bed and then move to the floor. Only thing on is perfume and cologne. I know you real when you say that you don't. I know you real when you say that you won't. Don't gotta say it, I already know. The things you don't say is what you mean the most. All my friends are wasted, and I hate this club. And I drink too much. Another Friday night I wasted. My eyes are black and red. I'm coming back to your bed. Can we keep each other company? Maybe we can be just holding on your rope, got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. Away. You tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around and say it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too but it's nothing new. Yeah, yeah. I loved you with the fire red, now it's turning blue. And you say sorry like the angel heaven let me think was you. But I'm afraid it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. I'm holding on your rope, got me 10 feet off the ground. Can you hear me? SOS. Help me put my mind to rest. 2 times clear again, I'm acting low. I
pound of weed and a bag of blow. I can feel your love pulling me up from the underground, and I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. I can feel your touch picking me up from the underground, and I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. More than just part-time lovers. We could be more than just part-time lovers. Feel your love pulling me up from the underground, and I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. I can feel your touch picking me up from the underground, and I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. Hey. Part-time lovers. Can you hear me? SOS. Help me put my mind to rest. Oh, oh. Find a thing to like. No matter where I go, it's like a time. Yeah. And I don't need to sit in VIP. The middle of the floor is where I'll be. Don't got a lot, but that's enough for me. Yeah. I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'm gonna have the best freaking night of my life. And whatever it takes me, I'm down for the ride.
I hear your voice, a soft whisper, a gentle choice. Every word that you don't say speaks to me in 1,000 ways. No need for words to be heard. Your silence speaks every word. Silent whisper, so divine. In your love, I find my shine. Silent whisper in the night. With you, everything feels right. Every day, every sigh. Every day, something in eye. Every day, something is so right. If I wouldn't be you, in the quiet, our love grows strong. In your arms, I belong. Every breath, every sigh, I feel your love. I can't deny your silent whispers keep me near. In your love, I have no fear. Silent whisper, forever true. In your arms, I'll always stay with you. Every morning I dream of you. The sunlight dances in the view. Through the clouds I see your face. Your love's my shelter, my saving grace. The world spins
it echoes deep. A quiet choice, every word, it speaks to me. In your silence, I'm set free. No need for words, just feel the sound. In the silence, we're safe and found. In the silence, I find my peace. With you, my heart is released. In the silence, love is loud. In your arms, I'm feeling proud. Through the noise, you are the calm. In your silence, I find my song. Every moment, so serene. In the quiet, love's unseen. No words to say, just feel the light. In the silence, we're alright. In the silence, we'll always stay. In your love, we'll find our way. In the silence, I see the future in your eyes, alive together endless skies. Through the changes, through the years, your love wipes away my fears. Together we'll chase the unknown. In your love I've always grown. Into the future, we will run. With you I'll never be undone. Into the future, we'll soar high. Together we'll touch the sky. Every step I walk On his side of the wave, and, or his side of the lane, rather. with you, every dream is made anew. Into the future, side by side. In your love, I'll always ride. Through the changes, through the light. Together we'll make it right. Step into the future. Point of the future. And we'll never change. Let's see all the future. Cause let's see all the future. I'll follow you.
world of love that never dies. Every glance, it tells the truth. In your eyes, I find my youth. No need for words, I can see the love that sets my heart free. In your I'm chasing forever with you. Through every dream, through every hue. In your arms, I'm finally free. You're the place I wanna be. No end to the love we share. Chasing forever, we'll get there. Chasing forever, hand in hand. We'll make our mark, we'll take a stand. Chasing forever, hearts as one. Together, we'll chase the sun. Through the skies, we'll touch the stars. We'll find our way, no matter how far. Every step, we make it right. Chasing forever into the night. With every breath, we chase the sky. Chasing forever, you and I. Chasing forever, we'll always find a love so pure, a love so kind. Chasing forever, hearts as one. Together, we'll chase the sun. Your love is like a fading light. It slowly slips into the night. Every word we used to say now just echoes in my way. But every memory holds me
tight. Even though we've lost the fight. I don't really know that the options are available to stop Jack's experience up in this top lane. Nah, you know what, I'm not even gonna say. Million order more comfortably. It was when IG were taking away that win condition in the first game that NIP Fading into you, I'm losing ground. Love is lost, but still I'm found. Fading into you, can't break free. Your love still lives inside of me. I hold on to what we had, even though it makes me sad. But I know that love won't stay, so I'll keep fading away. I can feel you slipping fast, but I'll remember what we had. Fading into you, I'll let you go, but in my heart you'll always glow. Fading into you. Fading into you. Through the ages, through the years, I've walked with you through all my fears. Every moment, every sigh, I knew we'd never say goodbye. No matter what, we'll always be in love. We're wild and free until the end of time. We'll stay in your heart. I'll find my way until the end of time. We rise together. We'll touch the through every lifetime, through every age. In your love I find my stage. No end to the love we share. In your arms I'll always care. Time may fade, but love won't die. With you, we'll always
until the end of time. We'll rise together. We'll touch the like the ocean waves we flow. In your love I'll always grow. Every wave that crashes near brings me closer to you here. Through every tide, through every rise, I see forever in your eyes. Waves of love crashing free. In your heart I'll always be. Waves of love so wild and true. In your arms I'll stay with you. Through the storms, through the rain, in your love I'll feel no pain. Like the ocean vast and wide, I'll stay forever by your side. Every wave, every crash, in your love I'll never dash. Waves of love forevermore. With you I'm always sure. Waves of love so wild and true. In your arms I'll stay with you. I hear the rhythm of your heart. It beats for me, we'll never part. Every sound you make is clear. In your love I have no fear. Every whisper, every sigh tells
least worthwhile. Falling for you, it's so sweet. You make my heart skip a beat. I can't control the way I feel. In your love, it's all so real. Falling for you. Raindrops fall like tears from the sky, but in your arms I'll never cry. The storm is ours, the world is still. In your love I'm calm, I'm real. Every drop a memory. In your eyes I find the sea. Love in the rain, it feels so right. In your arms we're lost tonight. Love in the rain, forever true. I'll always be here, just with you. With every kiss, the rain is sweet. In your love, I feel complete. The world may flood, the winds may howl, but in your love, I'll never cower. In the rain, our hearts will beat. Together we'll never face defeat. Love in the rain,
I feel the spark in your eyes. Every step we take is new. In the night I'm lost in you. The world fades, it's just us two. In the dark I'm holding you. Into the night we chase our dreams, where nothing's as it seems. Into the night, love's burning bright. With you I feel the The stars are guiding every step. No regrets, no need to rest. In your arms I find my peace. In the night my heart's released. Erased. Through the shadows we will run until the night is finally done. Into the night we'll always find a love so deep, a love so Into the night. Love so blind. love so blind. Through the crowd I see your face. In a world that's lost in place, you're the one who calls me home. With you I'm never alone. The world may change but we stand still. You're my love, my heart's true will. The only one I need to see. In your love I'm finally free. The only one I feel your soul. With you I'm finally whole. Through every storm we rise above. With you I found my love. You're the one I've always dreamed. Together we're the perfect team. In your arms I'll always stay. You're the only one, come what may. The only one, forevermore. With you, my heart will soar. The only one, I feel your soul. With you, I'm finally whole. Every moment pulls me in, like the tide beneath my skin. Waves of emotion crash so loud. In your love I'm safe and proud. The ocean's deep, but so are you. Every wave brings me to you. Waves of emotion sweeping me away. With you I don't need to stay.
why it'll never work. You had me suicidal, suicidal when you said it was over. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Thinks there's always tomorrow. I miss your touch on nights when I'm hollow. I know you crossed a bridge that I can't follow. Since the love that you left is all that I get, I want you to know that if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than life. And if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss you more than life. I miss you more than We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built
cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can. Paint my nails cherry red, match the roses that you sent. No remorse, no regret, I forgive every word you said. I didn't wanna leave, babe, I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, babe. Can love me better, I can love me better, babe. Can love me better, I can love me better, babe. I didn't wanna leave, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than. Yeah, I can love me better than. Yeah, I can love me better than you can. Look at what you've done, standing still, falling away from me. When it takes so long, fire's out, what do you wanna be? Now I'm holding on, myself was never enough for me. Gotta be so strong, there's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, I'll show you what it feels like. Now I'm on the outside. We did everything right. Now I'm on the outside. We did everything right. Now I'm on the outside. We did everything right. Now I'm on the outside.
found a boy and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess he gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I'd hope you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I bet I'll remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in the summer haze, bound by the
Hello, everyone, and welcome into our third and final series of the night here. We've gone from the bottom of Group Ascend to the top of Group Nirvana, and now we finish off with a top 4 battle here in Group Ascend. Anyone's Legend taking on Team WE. It's two of the teams led so heavily by their jungle superstars, and of course, we have two marksmen on the broadcast. Myself, joined by Alk Battery. It's been a little too long, my friend, and excited to go through this series. Excited to take a look at two teams who are still battling for those coveted top 4 spots. And it's the first of the round robin that we're going to be finishing out tonight for these two guys, so I just think that it's going to be really important to see what form we're going to be getting. Obviously, we're sitting on 26-15. We're on the verge of a new patch coming in the upcoming weeks, so I think we're kind of like on the precipice of what could be the new meta going into the playoffs soon. And we should get a bit of a look at how, our two teams here today feel about that. We'll get into that a bit more. Let's start going through the formalities. Of course, though, Dimitri, we'll start by introducing the proverbial challenger in this matchup, that being Team WE, your 4th seed so far in Group Ascend, which, of course, a lot of conversations about this team are always led by Monkey, dominated by Monkey and how he plays with this team. But I do think a big piece of why this team is top 4 and has shown bright spots is because we've had pretty big games from guys like Karis, I feel like, this split. About's been stepping up as of late in the last series. Super impressive on the Lucian game. It's not just Monkey, and that's what WE need to continue to be that team that we saw shock BLG back in those playoffs of Split 2. Every team has to be built in a certain way, right? There's kind of like that superstition of like quote-unquote super teams and why they end up failing. We see them just have too many carry players, too many cooks in the kitchen. And for WE, it just feels like this team is perfectly built to have the carries in the places that they do, right? You have this incredibly aggressive jungler who's going to give you direction in the early game in Monkey, and Kara stepping up is super important to that. And I think just the timing of it all is coming at a really good spot in the year where we're building into the World Championship. We're building towards the very end of the year, and the Prodigy, the rookie 80 carry that this organization took a risk on, is starting to pay off and hopefully can kind of right the wrongs of what was a very weak Split 3 in 2025. Feels like a lifetime ago we saw Team WE in that Split 3. But obviously, of course, as much as we're talking about Team WE making these improvements, especially around Monkey, still worth having that discussion, especially like you mentioned, Alk Battery, the fact that we are going to conclude the first round robin here for Team WE. How real or fake do we feel? Definitely one of the hardest teams to try and pin down, but to play the contrarian or play a bit more negative here, it is worth mentioning that Team WE is still yet to, I believe, not even just take a series, but take a game off the 3 teams above them by this point. But then we always got to think, hey, when it comes to playoffs, they always feel like a different animal, so it's really hard to nail down how we feel about this WE team right now. Regular season is a completely different game than the best of 5s that we play in our double elim bracket, and to back up the stat, again, 0-2 versus Top Esports and BLG. This will be the first time we'll see them going up against AL here in Split 3. Who knows, right? Like, maybe in 2.5 weeks' time, once we start the playoffs, we'll be talking about this team in a very different light. We did the same thing for the last playoffs, but I just want to see a couple of things sharpened up for WE, and that is exactly what a regular season is for, is to get the chops and get yourself in line for the big best of 5s. And someone's sharpening into quite a threatening blade for this team. Of course, you mentioned him a bit here about the Prodigy. Really impressive, I think, in the Thunder Talk series. I mentioned the Lucian game already, but it's worth bringing up here because if we're going to continue to talk about really starting to meld into the form we want to see from this guy, you've got to be able to beat some of the mainstay 80 carries that we do have in Group Ascend. And I feel like no better example would be Hope, who, has consistently been a player that we've had some scrutiny for, the ability to kind of not have that high of a ceiling with his time with AL. But when you look at the numbers, and especially when you talk about the regular season, this guy is still a bona fide threat at the 80 carry position. So him about going up against Hope, I feel like, is a big test for those kind of storylines we've been talking about of how good About can truly be for this Team WE squad. The thing that makes this stat line, I think the most important stat line on this graphic right now, is the kill participation. Yes. Yeah. Obviously, we're talking about Hope kind of being a player that's going to be a little more solitary. Kyle tends to link up around the map a little bit more with Tarzan and kind of just lead the game in that way. But the fact that About is in 67% of the kills at WE
just feels right. It feels like he is playing with the team, and it almost feels it's very reflective of how this team tends to play, which is a little scrappier, a little less sharp, a little more loose than some of our other teams like AL, but definitely not a team that you can sleep on, and one that we've already seen take some of our best teams to task in the past. Yeah, I think that's a great stat to highlight and kind of, further accentuates the fact that the KDA is a bit lower for About because he's fighting so much. I'm glad you brought up that kill participation stat. 58% for Hope is tied for dead last among LPL AD carries by this point. So really a good thing to look forward to when we see these two teams finally take the Rift upcoming here shortly. But we kind of talked a little bit. We started talking a bit about the Pandas. So let's, of course, take a look at anyone's legend holistically coming into this matchup. And I think a really good place to start here with this Anyone's Legend squad, Alk, is something that I've definitely talked a lot about in AL games that we've seen, but I do really feel like this team has benefited the most from how much the meta has kind of shifted, especially in bot lane and support getting out of the lane, compared to Split 2 where it was always about the 2v2s. It felt like we were kind of jailing Kael's ability as a player, forcing Hope to play a style that we obviously see now with how little he actually participates in kills away from that style. Now it's a lot different, and we're kind of seeing AL flourish back to form we saw a lot more in 2025, it feels like. I am really happy with not only the support change, but just the way that we're seeing Tarzan play, because there was a couple of series last split where I was like, Tarzan, is this really the direction we want to go? And now it just seems like the team is, as a whole, just better. It just feels like this team is making a lot better strides. Tarzan is leading the league individually for some of his own individual stats. I'm really excited for what we're getting. I know it's a little early because we're in the middle of week 3, but I think there needs to be a discussion about an MVP for Tarzan coming into this split. Individually, he is #1 in Ascend. Melvin, I kind of flamed him in the general chat. He was using some stats for Photic and Austin. I'm like, bro, they played 4 games. Like, of course their stats are going to be mega inflated. Tarzan, they've played 14, and he has the best KDA in all of Ascend. He's second best in Ascend for kill participation, and he's leading the league. It is crazy to me what Tarzan is doing. A lot of it is off the back of Nefiri games. He has 5 games of Nefiri so far. His next highest is at 2 games for Vi, Skarner, and the Jarvan. So very clearly he's trying to lead from the front. I just think it's been really impressive, and there's been a lot of splits where Tarzan has gotten really close to getting MVP. Of course, whenever we're talking about MVP in the year 2026, you got to factor in Knight, right, with how well he's been playing. But I do think it's very good to kind of bring up these MVP talks for Tarzan, because for me with MVP discussions, it's always interesting where people kind of fall into line where you can think about MVP as, oh, we should give it to the best player in the league. Or do you think to give MVP over to the player that is having the most value it directly impacted onto their squad? That's where I think Knight versus Tarzan gets very interesting. But we talked about it a little bit earlier here with Team WE. You talked about regular season versus playoffs. We can kind of have a similar conversation here about Anyone's Legend in a very similar vein, but maybe just, of course, reversed on the other side of it. This year particularly has not been great for AL. They got first in the regular season of the first split of the year. They got 4th in playoffs. They finished 4th in split 2. They finished 4th in those same playoffs. And in the context of this organization, that is not great, because this was a team that went to almost every international last year. I'm sure there are tons of organizations in the LPL that would love to finish 4th in playoffs. Maybe looking at an NIP, or maybe looking at an LGD of recent, just for tonight's series. But it's been kind of tough because this team hasn't been able to kind of get over the hump of some really bad games. They lost to Weibo 1-3, and that was Jeje absolutely smurfing in those series all those months ago. That was 5 months ago now. And Split 2, unfortunately for them, WE sent BLG into the lower bracket. So, yeah, and I guess WE also sent them to the lower bracket to face off against BLG. Yep. But they just haven't been able to, I think, really get into the upper echelon of the LPL this year and define themselves as what I would classify as a super elite team. Yeah, and the biggest split is always split 3.
this is the perfect time to kind of round into that better form. There's, again, a lot of things that we feel like is going well for AL when you talk about factoring in meta vibes. We obviously are going to talk endlessly about our two supports and how they try and pair up with their junglers. But the fact of the matter is here, when you think of the big tournament for Worlds, that's the big tournament to try and get to. I'm sure AL are kind of operating in a space where they're like, all right, listen, it sucks to not go to MSI this year round, miss out on a ton of these internationals, but a lot of that can be healed, or I guess forgotten for the moment here, Alk, if you can just make a deeper playoff run in Split 3, your deepest playoff run of the year so far, and then go to Worlds, because like we always say, you can call it a bit of a cop-out if you want. That's the ultimate goal for these LPL squads, is to be at that Worlds tournament come September and October. And it's the second best Worlds location that the LPL could have after obviously being in China last year. Now they get to come over and do it in NA. Right, that's that's what I've been told is the best Worlds location. But who knows? I'm just excited for fans of the LPL in China when they go to watch Worlds have to experience what us here in NA have to. Well, I was gonna say like the time zone shift, right? Like they're gonna have to get used to watching LPL at these hours, I assume, because we're watching them when they're playing LPL there. So I'm just excited for them to embrace what we've been embracing, well, now for almost 2 years at this point, all to cover this amazing league as we get the walkouts now. Team WE taking to the stage here, of course, as always, led by Captain Monkey. We're in JDG's arena, so it's been a lot of fun to kind of see them. They are really making them work for these walkouts, by the way. Every single time. They've made them do the full lap around the entire stadium, do your little handshakes, hit up all of the fans sitting and waiting for you guys. But it is crazy how big this stage is here. Yeah, I know. There's been a lot of love for this stage, for this arena. I know Gordo was talking about before that game 3 between IG and NIP. He was commenting on the couch setup. They also got like the front row couches, and yep. I didn't necessarily think about watching League of Legends live on a couch. That does kind of sound like a bit of a dream. It sounds really nice, but these screens are huge too. You know what? I could share this actually. So Ilya last time when he went to Worlds was saying that this arena is cold as hell. It is freezing in the JDG arena. So you get to be nice and cozy on a couch, hanging out with the boys, hanging out with the homies, and you get this massive screen as well. So you get to have so much fun. Now I wanted to make a joke about the couch because I feel like the couches are a scam. You know why? No. Why are they a scam? Do they look fake comfy? Is that the whole thing? Is it like a comfort? No, it's because you're getting this massive couch seat. You're sitting in this massive, like, really far. I guess the word I would use is deep, and you're paying for the whole thing, and you're only sitting on the edge of your seat the entire time. Ah, okay, yeah, that's it. Okay, well, hey, listen. I actually agree with you with the games we've had today, right? I think everybody's been on the edge of their seats for both of our series so far today. So maybe an AL fan, a WE fan will get a chance to try and relax a bit more here in their seats. But who knows with the day that we've had. AL take to the stage here as well. So we will get set for this Game 1 draft. And, of course, it's always important to try and think about that classic first selection sort of conversation. Dimitri, we know for this first draft, Team WE are going to have counter pick. AL are going to be on that blue side. So we'll have a traditional-looking draft here. What does that sort of garner in your mind going into this Game 1 when we think about champion priority? I know you already talked about Tarzan Nefiri. That's like the first thing that kind of screamed out to me. Yeah, you're going to have counter pick for WE. So who are we giving counter pick to? Because likely what we've been seeing just as a pattern is jungle, support, and then either mid or AD carry are chosen in the first 3. So are we looking to give a counter pick over to Karis versus Shanks? Or is this going to be a situation where maybe a player who we haven't talked about a lot, mostly because we don't have a ton of nice things to say about him, is Cube, has been mainly a tank player. He's had a few impressive performances, but I also think Breathe on the opposite side has not been someone who I think takes advantage of a lot of really bad matchups early. So are we going to try to set up Cube for success and give him something that's going to scale later into the game? Something that we've seen with AL so far with this particular lineup with Shanks and
Breathe is that their early lane isn't the best, but their team fighting later on into the game and later on in the series just gets better and better. So it kind of feels like this team needs to be taken advantage of early. It's so interesting to hear you say that, because I agree with you, of course, Dimitri, but it's funny because that's kind of the style that I felt like AL solo lanes were with Flandra, where it was kind of like, hey, you know, lane isn't like the hugest priority, but as the game went on, Flandra would come up with these big clutch moments, Shanks would level up, and I was kind of expecting Breathe to come in here and be a player that, you know, would garner more resources to try and win those lanes. So as much as we're talking about a couple of the guys that we want to see, you know, take that next step with their squads, about obviously being the big guy we talked about with Team WE, I'm still waiting to see if Breathe could take advantage of, again, I've said this many times when we were talking about JDG and Xiaosu, but the same thing goes for Breathe. This is a very weak-looking top lane pool as of right now, and I would expect Breathe to be able to win out lanes a lot more and be able to carry a lot more, and like you mentioned, this should be on paper another spot for Breathe to take advantage of his matchup into Cube. I just want to see what form we're going to get from AL. I think going 6-1 in the first half of the regular season is really, really tight after maybe some fall in terms of expectations when it came to looking at this team after Split 2. I think with how AL are positioned in the meta, it's feeling like it's going to be better. And this is a discussion that we'll kind of see develop. We kind of talked about the principle of like mages bot lane. If you can't play mages, just play AD carries. It's the note that I've been giving over to Leave. Like, don't force it if you don't have to. If you're a better AD carry player, just play the marksman. That's completely fine. I think if this is a team that's going to continue to try to lean on that, then an AD meta might be something that harms this team as we get ready for playoffs. But here we go. We are finally into draft. Bans look about stock standard. I think an Ezreal and a Varus ban is very, very good. And with Cassio, I have to imagine that Rise is going to just jump up in priority immediately. But of course, it's open. Tarzan's going to pounce. We're getting another Tarzan and a Fury performance as we continue to talk about the MVP-like form. The King of the Jungle is in here. It makes a ton of sense. You brought up the Rise. I do find it interesting. I guess I don't have the exact stats in front of me, but I know a lot of people, some of the chatters were talking about the Rise win rate in this meta, and so far the split isn't necessarily at the highest mark that people would expect with a champion of this pedigree. So that'll be interesting to see. But Karis, of course, very, very capable in his current form of piloting this champion. Right now at the gate, Team WE, they're playing the map game, right? They're playing the global pressure game, Dimitri. We've got Grand Starfall, we got Realm Warp. So AL are going to have to be very conscious of every play they make once those ultimates come online, because just like that, Team WE can have 2 extra members for any of these early plays that AL have been so successful in garnering early gold xin chào những anh em quay trở lại với phòng especially live with snowball của champion BLV like this in Fury. Jindo. Xin chào anh em. Hello, quay trở lại với lợi hại ở xưa. Và đúng là lợi hại thật khi mà trong trận đấu ngày hôm nay của chúng ta phải đến 8:47 thì mới chuẩn bị có cho mình với khoảng thời gian ban bích. Trận đấu của chúng ta đến từ cặp đôi trước, đó là cặp đôi Ninja Inbizama đối đầu với Vitus Gaming đã ngốn của anh em chúng ta quá nhiều thời gian anh em ạ. Vâng, và trong trận đấu ngày hôm nay thì bộ đôi sẽ đối đầu với nhau ở trong cặp đấu trẻ nhất vào trong ngày hôm nay. Trận đấu sẽ được diễn ra vào lúc khá là cao là 9 giờ là vào luôn. Vào trận luôn anh em. Trận đấu của chúng ta thì cặp đôi sẽ đối đầu với nhau sẽ là cặp đôi đang thi đấu ở vị trí bảng xếp hạng nhánh trên và đều là những đội tuyển hiện tại đang có cho mình một phong độ thi đấu khá là cao anh em nhé. Và trong trận đấu ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có cho mình cặp đấu của Anyone Legend đối đầu với WE. Và trong trận đấu ngày hôm nay thì Anyone Legend sẽ có cho anh em chúng ta với bên phía đội xanh và WE sẽ về bên phía đội đỏ. Và trong trận đấu ngày hôm nay thì bên phía đội Anyone Legend đã có cho anh em chúng ta với một bộ đôi đứng dưới khá mạnh trong giai đoạn meta hiện tại. Bộ đôi Sen cũng như là Zik sẽ đánh cặp với nhau ở vị trí nhánh dưới. Và ở vị trí đường rừng chúng ta sẽ có cho mình đó sẽ là một Nefiri. Bên phía WE chúng ta có cho mình đó sẽ là 3 con tướng hiện tại đang cũng khá mạnh, đó sẽ là Bateon, Rai cũng như là một con Zohin anh em nhé. Dredgeline on the Nautilus makes a ton of sense. Do you kind of feel like we might just see 2 support bans for AL to really try and pinch Arha's pool here?
Và trong trận đấu ngày hôm nay thì bên phía LPL Legends đang có cho mình với những cái lượt ban nhắm vào những con tướng có sải tay dài hơn con Dích, như là những con tướng đi đường dưới, Ezreal cũng như là Varus, và Nautilus sẽ là con tướng tiếp theo được ban, và cũng như là cặp đôi Bobby và Rambo. Bên phía của WE thì họ đã ban rất nhiều những con tướng ở vị trí đường giữa. Có vẻ như là họ sợ hãi với sức mạnh của xanh ở vị trí đường giữa khi mà họ ban đến 4 con. Rồi có Cassiopeia, Oriana, Ani cũng như là một con Galio. Và con tướng ban cuối cùng thì đó là một con tướng support, đó là con Camille các anh em nhé. We're gonna get a bit of a rarity here for Arha, at least in this split. Ôi, một con lập lang đang chuẩn bị triển khai đến từ LPL Legends nhưng không. Hộp chuyển sang ngay một con đường đi top à? Một con on à? Olaf thì hợp lý hơn. Với một đội hình lao vào đánh nhau thì LPL Legends cần có cho mình phải khả năng băm bổ cũng như là khả năng trâu chó ở vị trí đường trên. Chúng ta có Olaf, dạy cho Predator. Bên phía của WE thì họ có cho mình bộ đôi đường dưới khá là meta cũ khi mà giờ Hin đánh cặp cùng với Nico. Ở vị trí đi rừng chúng ta có Pantheon, đường giữa chúng ta có Rai. Nếu như đây là một con Ari thì hợp lý dành cho xanh ở vị trí đường giữa với khả năng cơ động của mình, như là khả năng đưa ra cho những cái tình huống trong CC. Thì Ari là một lựa chọn hợp lý. Nhưng mà WE họ chốt ngay cho mình con bài đường trên, đó là một con Mundo anh em ạ. Một con Mundo anh em nhá. Rồi, Mundo sẽ thi đấu đường trên và đối đầu với Olaf. Một đội hình mà WE triển khai khá là tiếu đam. Nhưng để xem là họ sẽ triển khai đội hình này như thế nào. Đội hình giao tranh tổng cũng khá mạnh. If Jin is behind or is going like Youmu's plus RFC, they will never kill. LPL Legends thì có khả năng giao tranh tổng cũng cực mạnh khi mà một bộ đôi rất mạnh đó là Naafiri cũng như là Olaf đã được triển khai bên phía của LPL Legends. You will lack damage if you cannot win or if you cannot sustain early. So WE, the Pantheon needs to be really impactful, and that's kind of the moniker that Monkey lives by. Without a doubt, it'll be very intriguing to see Team WE try and play a rồi triển khai chuẩn bị cho những cái diễn biến đầu tiên của ván đấu thứ nhất anh em nhé. Thời gian của tuần thi đấu thứ 3 thì sắp hết rồi. Sau đó thì chúng ta sẽ đến với giai đoạn Grand Final và sau đó là Regional Final anh em nhé. We stated a little bit, but if you missed it, the final game of the first half of this regular season, the first half of Split 3. For these two teams, for Team WE, 5-2 series score would really cement them as one of those bona fide top 4 squads in AL. Đầu tiên trong trận đấu ngày hôm nay, LPL Legends sẽ triển khai bên phía đội xanh và WE sẽ triển khai bên phía đội đỏ. Những diễn biến đầu tiên đang có cho anh Keptra với những cái tình huống mà Hope đang quăng bom vào mồm của The Hin. Khỏe thế nhờ. Hiện tại thì cũng đang khá trễ ở khu vực Trung Quốc rồi. Nhưng mà các cổ động viên thì vẫn nán lại để có thể cổ vũ cho hai bên. Sẽ là khoảng giai đoạn xâm lăng rừng đến từ các thành viên bên phía của LPL Legends. Và trong cái giai đoạn đầu tiên thì đang có cho mình với những khoảng thời gian cướp rừng đến từ bộ đôi support cũng như là đi rừng bên phía của LPL Legends. Keo đang hỗ trợ cho Naafiri trong tay của Tarzan để có thể cướp rừng. Rồi phát hiện ra những tình huống di chuyển của Monkey. Chú khỉ bên phía của WE đang triển khai được cho mình tấn công vào vị trí bù chim. Vô ánh bộ để có thể dừng chân được một tí. Đang có cho mình với tình huống di chuyển của Ha. Cướp rừng khá nhanh. Khi mà Naafiri đã đớp được con bùa đỏ rồi và chuyển sang đang ăn bùa đá anh em ạ. Thế này thì Keo với sức mạnh của một con sen trong giai đoạn đầu, một con tướng tăng, thì cũng chưa thể có thể bảo kê được cái phần rừng ở vị trí sân nhà của Tarzan anh em ạ.
Và đúng là trong giai đoạn đầu thì Predator chắc chắn lúc nào cũng sẽ là một cái con tướng mà có cho mình khả năng đáy đường. Nhưng mà Tạc Gian đã về, phát hiện ra bị cướp rồi, nhưng mà Tạc Gian vẫn muốn là di chuyển xuống. LH đang trong những cái tình huống di chuyển khác ngớ. Này thì đang cố gắng bảo kê con bùa đỏ. Karis đang di chuyển sớm hơn so với vị trí của xanh. Xanh tóc đỏ thì quyết định là không vào. Sẽ là bùa đỏ rồi cho Monkey. Thời gian đang được triển khai đẩy nhanh cái tốc độ trận đấu lên. Cái này thì Sang đang quyết định là di chuyển, nhưng mà khả năng cao là sẽ không có đánh nhau. Monkey cũng chưa muốn di chuyển về. Và ở đây có Hà. Đấu xử lý đến từ kèo khi mà vô ánh bộ tông trúng biệt trúng vào hai người. Sau đó là hôn gió tay công, nhưng đó là mạng dành cho Tạc Gian. Rồi tình huống hất về tốt. Hà đang gặp nguy hiểm. Hà đang bị dính rất nhiều những chiêu thức bên phía của N1 Legend Tạc Gian. Và đó là hai mạng nằm trong tay của người chơi đi rừng bên phía N1 Legend. Có thời gian di chuyển tốt. Ở phía này thì Karis vẫn đang ở đây. Karis vẫn đang cố gắng là làm một cái gì đó. Tình huống mở con mắt rất đẹp đến từ vị trí của kèo khi mà tốc biến qua tường vô ánh bộ trúng của hai người. Quá ảo mà. Đây lại là tình huống vô ánh bộ trúng vào A Bao phải thanh tẩy ngay để có thể bỏ chạy. Phía này thì Tạc Gian vẫn chưa muốn về, vẫn đang còn muốn tấn công vào vị trí của Monkey. Monkey có cho mình con cua rồi. Tạc Gian chắc là sẽ lui về thôi. Nhưng mà Tạc Gian có vẻ như là không muốn lui về. Họ vẫn đang muốn tấn công vào vị trí của người chơi đi rồi về phía của WE và lấy được cái tốc biến của Monkey. Lấy được cái tốc biến của Monkey các anh em nhé. That is really wonky, but now he gets to take respawn Raptor. We haven't even done our top side, and Tarzan is going to be sitting at a 1,000 gold lead. We are 4 minutes in, he already has a 200 gold bounty. Vào đây khoảng thời gian đi dừng trong giai đoạn đầu thì Monkey đang có cho anh em chúng ta với những sự bất lợi đến từ khả năng đi đường của mình. Từ tốc biến bỏ chạy đến từ Kobe, tốc biến lên đến từ Predator. Và là có cho mình với những cái tình huống trao đổi mạng, và đó là Predator kết thúc được mạng của Kobe. The cube will fall nonetheless. What a start for AL. Everything wrong that could potentially go wrong for WE is happening, and exactly what we wanted to see early from AL. If they can get the ball rolling early, the game is just so easy. Đang có cho mình với 3 chỉ số màng hạ gục dành cho các thành viên bên phía của N1 Legend. Những lợi thế đang nghiêng về phía của độ xanh. Cái này thì Sang đang gặp nguy hiểm. Tình huống kéo, không, đây là một tình huống xoắn chói rất hay từ vị trí của Hà. Chúng vào vị trí của xanh, lấy được một lượng lớn máu đến từ người chơi đường giữa của N1 Legend. Tầm này là ngon đấy anh em ơi, tầm này là ngon đấy, tầm này là ngon đấy. Hôm nay mã tài tam trong ván đấu đầu tiên của chúng ta chắc chắn là có luôn đấy. Tại đang khá trễ rồi thì các thành viên với N1 Legend họ hoàn toàn có thể bù sức ở trong những giai đoạn đi đường, những giai đoạn đánh nhau để có thể kết thúc được ván đấu của chúng ta ngày hôm nay với 2 ván mà thôi. Đã có cho mình khoảng thời gian di chuyển đến từ Monkey, nhưng mà Monkey quyết định là muốn đi xuống à. Mấy tại thì Monkey đang khá là đuối trong giai đoạn đi đường. Và cũng vừa mới nằm xuống một mạng rồi nên Monkey không muốn là dấn thân vào cái khoảng thời gian nguy hiểm nữa. Chắc là sẽ di chuyển lên và tối đa cái lượng farm của mình. Cái lượng farm của mình để có thể tăng tiến về mặt sức mạnh anh em ạ. Usually we might say that's accelerated for solo lanes. For junglers, that is near unheard of. Near unheard of indeed. Tarzan just kind of does near unheard of things in this split 3 by this point. And we'll see if he once again tries to có cho mình với những tình cạnh tranh chim, và đó là chim cho Tạc Gian. Choáng thành công đến từ Monkey. Mà hiện tại thì Sun vẫn đang ở đây để có thể bảo kê cho Tạc Gian để có thể di chuyển thoải mái trong rừng của đối phương.
Tarzans, Raptors are monkeys. It's just a classic here. But AL, like you mentioned, are up that 2,000 gold and are going to get to that point where Grubs are going to be up pretty shortly here. We even have Breeze starting to steal away camps. I would assume, Ulk, that AL definitely want to try and play more for those Grubs, especially knowing how Breeze has been able to take a stranglehold on this top Monkey đang có cho mình khoảng thời gian di chuyển vào con cóc anh em ạ. If WE were to get Grubs, how would we even talk about it? Because they don't really have the ability to play sides. Like, we came into this with this draft thinking, okay, Rise Pantheon, play to side lanes, play to be able to move early. But with the early game that's happened, and I think especially with the draft that they've gone for. Đến qua những cái giai đoạn mà Tạc Gian đã có cho mình level 6 và bên phía của Monkey thì đang có cho mình đó là level 5 mà thôi. Diving in Olaf is great, but đang rất thọt đến từ người chơi đi đường rừng bên phía của WE anh em ạ. Đang rất thọt. Quá thọt. Còn bên phía nhánh trên thì đương nhiên là thọt mẽ bảng này cho Cube luôn. Với con Bundo thì đi rừng là hợp lý hơn. Nhưng mà đi top thì nó sẽ rất là thọt. Con dòng đầu tiên thì nó vẫn chưa có vào tay có đội tuyển nào cả. Khi mà hiện tại thì các thành viên phía của Legend họ vẫn chưa muốn triển khai con rồng lửa trong trận đấu đầu tiên này. Ôi, Keo. 3 thành viên bên phía của WWE họ đã lao vào Keo và Keo có cho mình khoảng thời gian cầu kéo rất nhiều thời gian. Chúng ta có cho ra truy đuổi. Nhưng mà các thành viên thấp máu từ Tạc Gian. Phía này thì Monkey nằm xuống dưới nanh vuốt của con chó Nafiri. Nhưng phía này thì Karis cũng như là Erha cũng đã giải quyết được tình hình. San đang gặp nguy hiểm. Chúng ta có cho mình tiếng hồn gió không tay công từ khép góc sắt này đến từ các thành viên bên phía của WWE và đó là double kill dành cho người chơi đi đường giữa bên phía của WWE. Hope still had TP. I wonder what the call was in the team comms. That could have been a massive win here for AL. We look back. Và cùng xem lại một tình huống mà họ đã dồn rất nhiều lượng đam vào người của Keo và Keo ảo giao tranh luôn. Phía này thì Hà quyết định là dí vào người của Keo anh em ạ. Và Keo có vẻ như là về được. Sau đó thì Breather nằm xuống là đầu tiên trong ván đấu ngày hôm nay. Với một nỗ lực bắt bớ vào vị trí của vào nhưng mà không thành công thì Legend họ đã tan vỡ trong cái tình huống vừa rồi. Mà vừa rồi thì đánh nhau cũng không có cho mình sự xuất hiện của Hope nên cũng chưa phải là một giai đoạn khó khăn dành cho bên phía của Legend. Có cho mình có khoảng thời gian di chuyển bỏ chạy đến từ vị trí của Hà chạy về hàng rồng và về nhà thành công. Vừa rồi đánh nhau thì không có sự xuất hiện của Hope nên chúng ta vẫn chưa thể đánh giá được sức mạnh của các thành viên bên phía của Legend. Khi mà họ đã có đầy đủ thành viên thì cái lượng sát thương đến từ những cái quả bom mà Hope quăng ra thì sẽ rất là đau. Nhưng mà tình đánh nhau vừa rồi thì đã có cho mình một tí lợi thế dành cho Karis ở vị trí đường giữa với cái KD hiện tại đang là 2-0-0. Okay, so Shanks just loses half his HP. Yeah, and it's only gonna get harder, right? Like the burst potential from AL. Đang có cho mình một khoảng thời gian tăng tiến sức mạnh chậm trở lại, trứng lại đến từ các thành viên của Legend. Nhưng mà hiện tại thì con rồng sẽ giải quyết được tất cả. Chúng ta có cho mình tình huống trời sập đến từ vào, đến được cái tốc biến của Hope. Hope trả lại với một cái tình huống quăng su bom địa ngục vào mồm của Bao và Bao phải kết thúc ngay cái sân khấu tử thần vừa rồi. Phía này thì Legend đang triển khai con rồng đầu tiên trong trận đấu ngày hôm nay. About just used his as well, so feeling like this is a window for him to secure both of the first two early objectives towards the Pandas. And Slayer, it's happening before my eyes. I'm in deep pain, not just because our third series started. Sẽ là khoảng thời gian ăn rồng, con rồng lửa dành cho bên phía Legend. Với một đội hình đánh nhau khủng như thế này thì Legend với một con rồng lửa sẽ rất là ngon. Tối ưu lực đàm, tối ưu lượng sát thương. Ôi, nhưng mà có cho mình trụ dành cho Hope rồi. Hope hiện tại đang là level 9, một level so với Bao. Khi mà hiện tại thì lượng sát thương đến từ một vị trí của con Zig. Với khoảng thời gian đầu free farm không có áp lực là khủng như thế nào. Và hiện tại thì Hope cũng đang có cho anh em chúng ta với những cái tình huống mà
Hope đã ăn được những cái nấc trụ đầu tiên đây anh em ạ. Lượng farm của Hope cũng đang rất cao. Rồi triển khai được con cua đường dưới. Đánh nhau to anh em ơi, đánh nhau to, đánh nhau to. At the end of the day, if he can hit these deadly flourishes, find these clutch snares, rise at Pantheon, maybe he can be able to do some of the heavy lifting in the damage department for now, but AL found a great way to stabilize what was tài tam, tài kill là chưa gì hết là thấy tài kill là về đấy. Kêu và Hope đã di chuyển sang đường giữa rồi. Nhường lại sân chơi đường dưới để cho xanh anh em ạ. Ở bên nhánh trên thì lúc nào thì Predator cũng gác lính so với Kobe thôi. Hiện tại thì lượng thua thiệt về mặt chỉ số lính cũng chỉ có cho mình tầm hơn 10 con. Quá là ngon. Predator đã quăng được một cây rìu vào mồm Kobe, bổ củi rất đau. Predator và đang bổ rất nhiều vào vị trí của Kobe. Kobe vẫn bật cho mình với shoot quá liều lên chưa? Vẫn chưa. Quyết định là vẫn chưa bật cái shoot quá liều lên anh em ạ. Chưa có lượng giảm hồi máu nào đến từ vị trí của Predator. Now your ability to actually stand in front of the RA and get damage and clear the wave is a little more playable, but it's just how are we looking to kind of move around and get our vision on, because cái này thì chúng ta cứ đi tài kill tài tam thôi anh em ơi. Tài kill tài tam. Hai thằng này thì giai đoạn đánh nhau cũng khá là nhiều. Và phong độ hiện tại đến từ cả hai bên, đến từ New Legend cũng như là LPL đang rất là cao. Thằng LPL thì nó cũng đang có cho mình một phong độ tốt nên khả năng đánh nhau cũng là có nha anh em. Tài kill chắc chắn về đấy. Anh em mới vào chúng ta cứ đi tài kill cho em Jindo nhá. Đi tài kill là húp trong trận đấu ngày hôm nay trong ván đấu đầu tiên. Trận này thì đánh nhanh thắng nhanh luôn. Tài kill hợp lý. Chuẩn. Anh em đã chuẩn. Tài kill là hợp lý nhá. Actually convert these kills over with the way AL are positioned. Speaking on that positioning though, Team WE are definitely investing a lot of their vision on this top river early, so it'll be a bit tougher for AL to walk their way towards this Herald in about 50 seconds. Tôi hiện tại thì xanh chắc chắn là thua hơn về toàn bộ tất cả những cái chỉ số so với Karis. Lính cũng thua, mạng cũng thua và chắc chắn là lượng sát thương hiện tại thì xanh cũng không có nhiều. Xanh chỉ mới lên được cái hỏa khuẩn thôi. Còn Karis có cho mình với trường sinh với 5 chữ cộng thêm rồi, chúng ta có trời sập nhắm vào vị trí của Keo. Keo vẫn có cho mình với khả năng tốc biến bỏ chạy và có sự gục quăng vào mồm của Monkey, nhưng mà chừng đó sát thương là vẫn chưa đủ. Một cái combo khá là đẹp đến từ vị trí bên phía của WE khi mà trời sập lao vào. Chúng ta có cho mình tình huống chó săn chuyển đổi nhắm vào vị trí của Abao. Abao đang rất thấp máu và toàn bộ tất cả các thành viên của Okwintv đã bắt bớ được vị trí của Abao. Abao nằm xuống trong trận đấu ngày hôm nay. Cái này thì Karis đã có cho mình với tình huống vòng xoáy không gian để có thể cố gắng bỏ chạy, nhưng mà hiện tại thì ở phía bên này chúng ta có cho mình tình huống chặn đầu rất tốt đến từ Predator và Karis mất một tí máu. Tình huống mà Predator đứng đấy và đứng rình vị trí của Karis. Rồi thì Monkey nằm xuống, Bao nằm xuống ở trong tình huống mà dồn tất cả những gì họ có thể vào vị trí của Bao. Chúng ta cùng xem lại một cái tình huống mà Tạc Gian quyết định là nhảy qua tường và sau đó là lao thẳng vào với cho sân truy đuổi, tấn công vào vị trí của Bao. Bao tốc biến qua tường nhưng chừng đó là vẫn thời gian là vẫn chưa đủ khi mà một con mắt tím đằng sau lưng nó chi qua anh em ạ. Xanh thực hiện phi hồ và kết thúc được mà cái mạng của Bao. Đã có mạng trong tay của xanh tóc đỏ. Ngon. Cái này thì cố gắng là Tạc Gian đang cố gắng tấn công vào con chim. Monkey đang chuẩn bị ăn được con rồng đất. Phía này thì New Legend họ đang triển khai được con sứ giả chuẩn bị tông vào cái trụ đầu tiên ở vị trí tường giữa anh em ạ. Sẽ là con rồng đất dành cho các thành viên của WE. Lỗi game à? Thằng WE nó biến thành con lính, sau đó con lính đứng đấy luôn ạ. Ảo thật. Như vậy là sẽ là linh hồn rồng hóa kỹ anh em nhé. Một linh hồn rồng rất là phế của League of Legends.
And because of the way that our draft kind of fell out, we need to be a team fighting composition. That is just not coming true right now. And I look at Tarzan now being almost 2 levels up on Monkey. He has 2,500 gold. Vì về của Trui họ vẫn đang cố gắng triển khai những cái giai đoạn đi được. When are we fighting? Because we're not really going to be able to catch back. And maybe the biggest travesty of them all here, Slayer, is the fact that Tarzan doesn't have a bounty on his head. Tại vì Tarzan đã có cho mình với 2 cái trang bị lớn rồi. Còn Monkey thì mới chỉ có cho mình đó chỉ là một cái trang bị lớn, đó là ngọn giáo thiên lý ơi mà thôi. Trong khi Tarzan là có cho mình rìu đen này, có cả kiếm điện phong. Chuẩn bị tấn công với Chico Caris à? Không, đó sẽ là khoảng thời gian kiểm soát tầm nhìn mà thôi. Hiện tại thì Tarzan đã hồi lại cái chó săn truy đuổi. Và khả năng cao là nếu như đánh nhau thì cứ thế mà băm bổ vào vị trí qua bao thôi. Khi mà bao vẫn chưa hồi lại cái tốc biến. Khi mà AD mà vẫn chưa có các tốc biến thì sẽ khó mà đánh nhau. Đến từ các thành viên bên phía của WE. Một đội hình mà họ đang cho thấy được là cái sự advantage của mình ở trong ván đấu đầu tiên này. Khi mà New Legend có cho mình một đội hình quá đẹp để có thể thực hiện những tình huống băm bổ vào. Ôi, ở phía này chúng ta có nở hoa trúng vào người của Xanh. Tình huống di chuyển mà Xanh di chuyển khá ngô. Xanh nằm xuống mất rồi. Dính sắn chói này, dính cả nét vẻ chết chóc của con giờ Hin. Thế là đứng im tại chỗ luôn anh em ạ. Thấy còn dính nở hoa nữa, thế đi luôn. Xanh có một khoảng thời gian di chuyển khá là ngu. I maybe was thinking about it as a negative for AL because the side lanes are so pushed out that you're not really able to create any opportunities. AL or WE if they wanted to, they could just freeze these lanes. Còn phía bên này thì chúng ta có cho mình tình huống tấn công, Hà đã gặp nguy hiểm. Và sau đó thì chó săn chuyển đổi nhắm vào vị trí của Bao. Phía này thì Caris đang đến. Tarzan đã gặp nguy hiểm. Tarzan đang rất tấp máu và Tarzan nằm xuống mất rồi. Phía này thì Keo vẫn đang có cho anh ra khoảng thời gian xử lý chưa tốt. Tình huống rõ chưa tay công. Keo phía bên này thì tốc biến có thể vô ảnh bộ trúng vào các thành viên phía của WE. Xanh vẫn đang thể hiện được cái độ bay nhảy của mình. Đây là 2 đổi 3 cũng rất là lời. Xanh vẫn cho thấy được là con cửu bí hồ trong tay của mình là nguy hiểm đến thế nào. Bao thì cũng không thể phòng ngự được cái trụ này khi mà khả năng băm bổ vào từ các thành viên với các New Legend là rất lớn. Quá khủng, quá khủng. Tình huống mà Hà di chuyển mà không có tầm nhìn đấy anh ạ. Cứ tưởng là rừng của mình nên sẽ không có gì xảy ra. Ai ngờ đâu thì có 2 thành viên với New Legend lao vào mà không thể chăn chối. Đây này, Keo cố gắng là tốc biến vô ánh bộ trúng vào 2 người này, đỉnh chưa? Đó thì Xanh cũng như là Hốp thì cứ thế mà quăng chiêu vào mồm thôi. Thời gian hiện tại chúng ta đang thấy được là các thành viên bên phía của New Legend họ đang triển khai một đội hình băm bổ vào quá khủng rồi. Họ đang kiểm soát tất cả những gì họ thấy trên bản đồ, kể cả những cái vòng rừng ở nhánh trên. Hốp ở đây, Breather ở đây, Bao cũng có đây. Bao đã phải bỏ chạy với khả năng truy đuổi đến từ vị trí của Breather. He's going for Storm Razor third, so he'll have a lot of movement speed available to him, but only 50% crit and not a lot of attack damage available as a stat. So AL 3000 gold, it feels comfortable. Chúng ta thấy được là khả năng băm bổ vào quá khỏe đấy từ New Legend rồi. Nó lùi không biết là lấy cái gì để mà cản đây. Hiện tại thì Cuve đang có cho mình đó là một giáp máu và một cái trái tim khổng thần, có cho mình dài 3 cho khả năng tăng tốc. Nhưng mà đó là một tình huống trừng phạt tốt. Chúng ta có cho mình tình huống Keo vô ánh bộ được 2 người. Nhưng mà Keo đã gặp nguy hiểm và Keo nằm xuống mất các bạn rồi. Cube cũng như là Monkey đã giải quyết được Keo. Nhưng phía này thì chúng ta có cho mình tình huống chơi sập được bó chạy về đến từ vị trí của Monkey. Quá hay.
Ông xử lý là quá tuyệt vời, quá tỉnh táo đến từ vị trí người chơi đi rơi về phía con lui anh em ạ. Và sử dụng chạy chậm để có thể về thành công. Mặc dù là đã cố gắng truy đuổi đến từ Tạc Gian nhưng mà không thể kết thúc được cái mạng của Monkey, mà con Monkey đang rất là trâu anh em ạ. Legend họ đang triển khai được con Blue ở vị trí đường dưới rồi. Tại thì còn có cho mình con đồng hóa kỹ trong tình huống đánh nhau này anh em nhé. Mà con đồng hóa kỹ này cũng là khá là khoai đấy. Tại thì ở vị trí nhánh trên thì xanh vẫn có cho mình. Đó là một tình huống teleport nếu như đánh nhau được triển khai. Cái này thì Breather đang đứng rình đánh nhau luôn. Breather quyết định là mở và có cho mình tình huống chung cùng nhóm vào vị trí của Hà nằm xuống mất rồi. Phía này thì Cube đang phải cố gắng bỏ chạy khi mà sức mạnh từ các thành viên của Legend là rất lớn. Phía này thì Tạc Gian nhảy qua tường để có thể tấn công vào Monkey và giết luôn được Monkey, lấy được 2 mạng phía của team Glory. Họ quyết định là ăn luôn con Baron chứ nhờ, chứ tầm này để Baron nó lâu quá để bị hôi lông. Để Baron nhiều lâu quá làm gì? Đó. Karis đang gặp nguy hiểm rồi nhưng mà Karis vẫn có cho mình với vòng xoáy không gian. Và nếu như Karis bật được cái vòng xoáy không gian thì không bật được à? Đây vẫn được. Và có cho mình với một chỉ số cộng thêm rất là nhiều giáp đến từ Karis. Đến từ một con trường sinh. Phía này thì Hope đang gặp nguy hiểm khi mà tình huống băng trụ đến từ vị trí của W Kobe. Kobe ngày hôm nay vẫn là cu bé thôi chứ chưa cu to đâu. Chưa to đâu em ơi. Dám băng trụ à? Đúng xử lý khá là tỉnh đến từ vị trí của Hope anh em ạ. Ôi nhìn Hope qua kìa. Đam quá to luôn. Nhắm vào vị trí của Kobe. Kobe hiện tại thì vẫn chưa lớn được. I get the look there from AL, but you really should have just committed to going for this. Seems like at the very end, an objective is still going to go over. AL are still going to get access to this dragon. Horus doesn't have his Sarah shield. He's going to return back to the scene of the crime of top lane. I was really excited, Slayer, because I thought, oh, maybe there's an angle for WE to contest for this dragon and maybe we get a much more even game. But because of how long it took them to go for this rise, it's just another part of the draft that we talked about. These solo lanes for WE are so tanky that mages like the Ahri and the Ziggs really can't burst them out. Cái này thì chúng ta nói cho mình khoảng thời gian di chuyển lên và cắm mắt kiểm soát tầm nhìn ở vị trí hàng Baron. Yeah, and the actualizer is now going to come through for Karis, so we're level 16, 3 items on the rise, exactly where Team W wanted this pick to be. Hiện tại chúng ta chưa thấy được một con mắt nào đến từ các thành viên của WE họ cắm ra hàng Baron cả. Đúng 2 con mắt thôi. Thằng mắt này phá nhanh thôi mà. Rồi, 1 con, 2 con đi hết. Một cái khoảng trời tối tăm dành cho team WE ở vị trí hàng Baron. Tầm này họ lao vào thì cũng không dám lao. Khi mà sức mạnh đến từ các thành viên của LPL Legend họ băm bổ vào là quá tốt. Very scary here for AL, and they only have a 2000 gold lead. They only have 2 dragons. Hiện tại thì vị trí của Hà đã lên được cho mình với một cái đại lương hack tech rồi. AL need to keep pressuring this game. They need to be able to continue sieging turrets, and that's not even to mention the fact that they still need to get into the base right now. WE are holding on, and với vị trí của Bao thì hiện tại ở Bao chỉ mới có cho mình 1 mạng thôi. 1 mạng có cho tình huống đánh nhau vừa rồi. 1 mạng chết và 6 mạng hạ gục. Không, 6 mạng hỗ trợ anh em ạ. Lên được 3 cái trang bị trấn phái của con giờ Jindo. Nhưng mà khả năng bỏ chạy là không có. Tốc biến mà chưa hồi thì khả năng tấn công là không có. Bao bị mất một cục máu. Tình huống vô ánh bộ không thành công nhưng mà lấy được cái thành tẩy. Cái này từ Bao có cho mình tình huống bỏ chạy thành công. Chưa hồi là tốc biến nên Bao lúc nào cũng là một miếng mồi ngon dành cho các thành viên của LPL Legend. Họ đã có thể triển khai vào anh em ạ. Này, Tạc Gian cứ thế mà vui vẻ trong khu vực hàng rừng bên phía của Monkey mà thôi. Nhưng mà Monkey vẫn giữ được con chim của mình. Tạc Gian quyết định là không trừng phạt khi mà Tạc Gian quyết định là giữ lại cái trừng phạt này. Như có đánh nhau, đánh Baron thì còn có trừng phạt để mà xài chứ.
Nếu như mà không có trừng phạt thì cả bên phía của BLV họ triển khai Baron thì cũng không có cái gì để mà cạnh tranh. Hôm nay xanh đang khá khỏe nhá, lên được cái đợt lực hack tech. Và chúng ta cũng có cho mình phong ấn hắc ám đang có cho mình đó là 5 chiếu cộng thêm bên phía của xanh. Xanh đang khá khỏe và nếu như để cho xanh tung hoành ở trong trận đấu ngày hôm nay trong giao tranh thì khả năng khá là khó dành cho bên phía của New Legend. Hiện tại thì A3 cũng đã có cho mình với hồi lại tốc biến rồi. Thế nên đánh nhau là có cơ sở để đánh nhau rồi nhá. Nhưng mà mất thanh tẩy các bạn. Mất thanh tẩy thì tí thôi thì một vài cái chiêu thức khống chế đến từ các thành viên bên phía của New Legend như là những tình huống vô ánh bộ này, hôn gió này, quang thiều này, từ vị trí của Predator này, đấy, thế là đi thôi. Sinh mạng của người chơi xạ thủ bên phía của team BLV cứ như là mảnh chuồng treo trước gió ấy. Cái này thì Tạc Gian quyết định là solo luôn có Baron à, không vẫn chưa có ai hỗ trợ, phải bỏ chạy thôi. Thế là chơi sập nhắm vào vị trí của Tạc Gian và có vòng xoáy không gian đến từ vị trí của Karis, hất tung được một người và đó là tình huống nằm xuống đến từ Tạc Gian. Không hiểu là các thành viên New Legend họ đang làm gì đây. Phía này thì cố gắng quẩy từ Predator có thể kết thúc được cái mạng của Monkey. Phía này thì xanh tiếp tục là hôn gió không trúng. Bao đã có cho mình với những khoảng thời gian di chuyển rất hay, thả diều rất tốt, double kill dành cho xanh. Phía bên này thì tình huống nằm xuống và quét sạch dành cho các thành viên với BLV. Đó là triple kill dành cho Karis. Uống bắt bớ rất hay đến từ người chơi đứng giữa của team BLV. Thằng Tạc Gian nó đang làm cái trò gì ấy nhở. Trẻ quá đánh ngáo rồi anh em ạ. Thằng xanh thì từ nãy giờ là toàn hôn gió hù tôi. Đội hình không thể triển khai một cách trọn vẹn đến từ các thành viên bên phía của New Legend. Tạc Gian đã phải né cái tình huống trời sập này bằng cái tốc biến. Và sau đó thì vòng xoáy không gian đến và hất tung được 2 người chứ không phải là một người. Tạc Gian nằm xuống trong vòng vây của rất đông các thành viên về phía của BLV. Đó thì Karis cứ thế mà trưởng rồi, trưởng vào mồm của hốp này. Có cho mình tình huống tăng tốc lên đến từ cái tốc hành, tốc biến lên từ Karis kết thúc được cái mạng của hốp. Quá chuẩn chỉ luôn chứ nhở. These are the small moments from AL where we talk about the mechanics of some of these laners that end up backfiring and might have now given WE the ability to win this game. Tình huống mất Baron rất vô duyên đến từ các thành viên New Legend. Hiện tại thì đã đến với phút thi đấu thứ 30 rồi. Vẫn chưa có cái sự ngả ngủ nào dành cho các thành viên cả hai bên cả. Cơ hội giành được chiến thắng trong ván đấu đầu tiên vẫn là 50-50 các anh em nhá. Đây là siêu bom địa ngục cố gắng đánh vào cái con rồng hóa kỹ. New Legend có vẻ như là họ đang buồn ngủ thì phải anh em ạ. New Legend thì họ đang đánh một cách rất là mơ hồ. Rất là mơ hồ. Không biết là phải làm gì. Rồi, những tình huống di chuyển đến từ thành viên bên phía của New Legend đang đứng vào trong hàng Baron, đứng rình đến từ vị trí của New Legend xanh. Xanh cấp đỏ vẫn đang đứng rình nhưng mà chắc thôi bỏ đi. Cái này thì Keo đang đứng ở trên tầm nhìn. Và đây là tình huống trưởng đến từ các thành viên bên phía của WE, đó là Karis và đó là viên thứ tư đến từ vị trí của Bao nhắm vào mồm của Keo và Keo nằm xuống ở thứ tư. Mẹ ván 3 nhở? Gì ván 3 đây anh em ạ? Cái này thì với sức mạnh của mình thì hiện tại bên phía của New Legend họ đang quăng game ở trong trận đấu ngày hôm nay. Đấy trụ là không nhanh đến từ vị trí của Predator, nhưng mà Predator vẫn cứ cố gắng là bào cái trụ thứ hai vị trí đường dưới và thành công rồi. Khó quá. Cái này thì Tạc Gian là cố gắng tấn công vào cô bé về thôi. Cô bé hiện tại đang khá khỏe rồi. Một giáp tâm linh đứng thẳng vào mồm rồi. Đây là tình huống lên nở hoa trúng vào người của hộp và hộp còn một tí máu thôi. Còn sao bằng không trúng. Phía này thì Monkey đang đứng ở trong vòng vây của các thành viên New Legend và Monkey nằm xuống mất rồi. Phía này thì chúng ta có cho mình với cho sắt truy đuổi nhắm vào người qua Bao và Bao nằm xuống. Monkey cũng nằm xuống, Karis cũng nằm xuống mất rồi. Sức mạnh của các thành viên New Legend họ đang được triển khai. Ôi, rất nhiều chó đến từ vị trí của Tạc Gian. Nó cắn vào người của Cube. Nhưng mà hiện tại thì Cube đang còn khá là khỏe và vẫn có thể quấy được.
Mà ha thì cũng không có cho mình khả năng gây đam đâu. Cái này thì Tarzan vẫn đang cố gắng là câu kéo, nhưng mà Cube khỏe quá. Cube trời ơi, mấy thằng Cube nổi máu kia. Cube đánh nhau một hồi đầy cái máu luôn ạ. Bật suýt quá liều lên và thế nó hồi máu kinh khủng. Chính của Predator cũng như là các thành viên còn lại vẫn chưa có đủ cái lượng giảm hồi máu nhắm vào vị trí của Cube. Cube hiện tại đang rất là khỏe trong ván đấu đầu tiên này với một KDA 215, cùng với đó là 4 món, không, đây là 3 món rưỡi rồi. Một mảnh đến từ một cái giáp gai đã được triển khai về phía của Cube. Rồi xem lại một tình huống mà các thành viên của team BLV họ dồn toàn lực để tấn công vào vị trí của ở bao. Không, đến từ Hốp chứ à? Nhưng mà Hốp vẫn có khả năng chạy về thành công. Tình huống né lách rất tốt để né đi cái ngọn giáo sao băng được thả ra đến từ vị trí của Monkey. Và sau khi mà không thể hoàn tất được cái tình huống ám sát vào người của Hốp thì Monkey nằm xuống. Sau đó thì chỉ cần là một tình huống combo chó săn truy đuổi nhắm vào vị trí của Bao thôi, thế là Bao đi luôn. Carit thì cũng cứ thế mà đi. Hiện tại thì con Baron nó đang chuẩn bị được triển khai không, vẫn chưa có 1 phút 56 giây. Phía này thì Predator đang phải bật cái tập thể rất là đốc lên để có thể bỏ chạy. Nhưng mà đây là một tình huống siêu bom địa ngục nhắm vào được 3 người. Phía này thì Tarzan đang nhắm vào Bao, ở Bao đang bỏ chạy. Tình huống đấu hòa có thể cứu được vị trí của Bao, nhưng mà các thành viên khác đến từ WE họ làm sao mà chạy được đây. Được một kill dành cho Predator. Predator rất khỏe. Phía này thì chó săn truy đuổi đến từ vị trí của Tarzan, tiếp tục tấn công vị trí của Cube. Chó cắn rất đau. Quang dao đắc kìm cho mọi người của Cube. Cube hiện tại thì có cho mình với một cái giáp tiền tân. Cube bật suýt quá liều lên. Cube hồi máu. Cube hồi 400 máu một giây, nhưng mà rất đông các thành viên về của Legend họ đang tấn công vào Cube. Đây là hội đồng, đây là hấp gym. Cube nằm xuống mất rồi. Hồi máu 400 máu một lần ạ, 400 máu một giây ạ. Mẹ ảo thế nhở. Ở đây bố ai đánh được. Bắt đầu thì cái món cuối cùng đến từ vị trí của Hope là sẽ là một cái quấy thư Modolo. Ta được là khi mà không có giảm hồi máu thì nó đánh vào một vị trí đường tăng hồi máu như là con Mundo thì khó như thế nào. Quá khỏe với tình huống vừa rồi khi bà Predator quay trở lại. Tình huống quăng bom, siêu bom đường ngục quá đẹp. Sau đó thì vị trí của Bao cũng không được bảo kê quá nhiều. Rất may là một tình huống nở hoa nó đã hất tung được 3 người để có thể Bao được bỏ chạy anh em ạ. Không thôi thì Bao đi con mẹ rồi. The time that it takes to get to Cube, it doesn't matter because they have this Ahri, they have an Olaf, and they have an Aphiri to completely bypass the front line and go straight for the carries. They have recognized that the game plan just has to be ignore Cube until there's teleport à? Cái này thì Tarzan đang cố gắng tấn công vào vị trí của Monkey. Predator vẫn chưa thể bật tập thể rất là đốc lên. Phía bên này thì kêu chúng ta có cho mình tình huống hộ thể nhắm vào người, không tình huống nhất thống nhở. Và đây là tình huống nằm xuống từ Ha. Và nhất thống có cho mình tình huống hỗ trợ cho vị trí của người chơi đi rừng Tarzan về phía của Legend. Thì đây là một đổi một thôi, hai support đổi cho nhau. Đang triển khai con Baron rất nhanh. Thì mà Legend họ vẫn đang muốn tấn công, nhưng mà hiện tại thì không có mắt. Đó sẽ là Baron dành cho các thành viên bên phía của WE. Mở sân không tư tuần ra, bắn vào các thành viên với Legend, nhưng mà Legend phải bỏ chạy mà thôi. Cái này thì Predator vẫn đang có cho mình với tình huống bị dí đến từ vị trí của Cube. Bao được di chuyển lên, Xanh vẫn đang đứng rình. Xanh vẫn đang đứng rình, tình huống hôn gió không trúng. Trời, thằng Xanh nó lại hôn gió hụt. Rất tỉnh táo. Và tình huống này thì Carit kết thúc được cái mạng của Hope. Tarzan đang phải chạy về mà thôi. Đánh chó rồi. Cái này thì Predator đã cố gắng tấn công vào vị trí của Cube, đang cố gắng hồi máu, đang cố gắng tấn công vào vị trí của Carit, mà Carit rất nhiều giáp. Đây là tình huống chó săn truy đuổi nhắm vào vị trí của Bao, nhưng mà người nằm xuống là Bao cũng như là vị trí của Tarzan. Nhưng mà các thành viên phía WE họ sẽ tràn vào nhà chính với một con Mundo. Vẫn còn suýt quá liều ở trên người, vẫn có thể hồi máu được, vẫn có thể làm được một dàn chắn và nó rất khỏe. Hiện tại thì Cube đã có cho mình level 20 trong trận đấu ngày hôm nay. Trời ơi, có quái rủi gì đây.
Cũng nở hoa không trúng vào xanh, khi mà xanh tốc biến bỏ chạy ra cái vòng nở hoa vừa rồi. Nhưng mà với một con Mundo nó lùa như thế này thì làm sao mà xanh chạy đây? Đó là tình huống xoắn chói trúng vào người của xanh và xanh nằm xuống. Chúng ta có cho mình tỷ số 1-0 dành cho team WE. What a counter pick, man. R5 Mundo. Ôi, trận đấu quá khủng đến từ bên phía của team WE. Và mọi sự bắt nguồn cũng là từ Tạc Gian mà thôi. Tạc Gian di chuyển quá ngu anh em ạ. Mẹ. Chạy thế mà đi di chuyển thế cũng di chuyển được. Chúng ta có cho mình với khoảng thời gian nghỉ giải lao trước khi chúng ta bước vào ván đấu thứ 2 các anh em nhá. Rồi rất cảm ơn anh em. Drives through Monkey for a lot of things, and even like when we do see Chorus are about to have big moments. Rồi, nghỉ giải lao nhá. Maybe a lot of them have been facilitated by Monkey. Dimitri, I don't know how you're feeling about the Monkey performance, but I actually feel like this is a rare win for Team WE where they're kind of able to help lift up Monkey, because this game was a disaster start for him. He, of course, had some big moments, but like you talked about, Team WE solo lane's doing the biggest heavy lifting here, and that's what's most impressive to me. Draft masterclass from Coach Jinjin. This guy, he came in clutch. He said, guys, as long as we do not lose the game at 15 minutes, we should be able to win. You guys will be able to kind of keep it down. I go back to this interview that Jinjin had after a regular season game. I think it was in Split 1, could have been in Split 2 this year, where his project for specifically year 2 of Team WE was to get Karis more in line with his team. He is the sole Korean player on this team, at least before About came on. Taeyun was there, but it was kind of hard to get him and Taeyun on the same line. And now that it feels like Karis feels more comfortable, he's more integrated with this team, it just feels like everything is starting to click into place at the right time. This is a very big win for them, being able to beat them. They did it in a best of 5 in Split 2, but it's the last split of the year, man. This is the time we want to start to see them, and it's, you know, the second, or getting into the second round robin. It's the final round what we'll see from them before that second round robin starts. And what a spot it would be in too, to be 5-2 through that first round robin. Thinking as well about, you know, those teams trying to challenge and catch up to Team WE. I know a lot of people are very iffy on teams like JDG, but you can't really discount them being able to put together a really solid second round robin, try and catch up to Team WE. As many series as they can distance themselves from that lower half is integral. And a game win like this, it's just such a, like you mentioned, a positive sign going into that second half of the split. As we get a look back at some of these stats, and honestly, they're quite hilarious. It looks like AL dominated the damage numbers, and it just doesn't matter. I just look at the numbers between Tarzan and Breathe, and I'm like, how did we not win this game? It's okay to farm damage numbers versus a Mundo, but dude, this is disappointing. I don't even know really. I'm sure people in chat are gonna be able to point fingers and be like, man, Shanks, where were you, brother? Or man, Hope, where were you in this game? But just a lot of fights that are really hard. This is a draft that is hard to play, and it requires for them to be able to generate massive leads early. A rare loss for Tarzan on Neferi. He's 4-1 on this champion before this, now 4-2. He's been the best player on Neferi so far this split, but is a tough draft to kind of get if you're not already like slamming the game even harder. And there were a lot of critical errors. Again, we go back to the Rise chase in top lane. Was that necessary? Even if we got the kill, was that really the play that we wanted to go for? I feel like Baron helps us accelerate the game more meaningfully. Yeah, and then you go back to, like, you know, some of these vision toggles. Like, obviously, this rush from Tarzan expects he's not on any vision. It's a sneak, and W are able to pounce on him for that. This was, yeah, you talk about the decision-making errors that costed AL was maybe that chase down, but this was the big moment we felt like, Dimitri, where WE, this was their game to lose, being able to just dominate this fight and see exactly what we outlined from draft, right? This giant, immovable Hulk of Cube, unkillable, and like you talked about, Karis able to get such valuable kills here. And, well, the Team WE faithful, the few that are in the audience, are fired up after that Game 1 win. And again, WE did such a good job of not only moving in the mid game, but then just having really great team fights that were, I will say, mostly off the back of some mistakes coming in from AL. I'm
That RA game from Shanks, so many mischarms, so many important ones that you need to land on critical targets, and that just doesn't happen. Like, there's 2 fights here, actually, where AL have lost around this specific part of the map, this blue buff on their side of the map. They're just split, and we're not going for the same target. This is effectively like a shotgun comp from AL. You just completely destroy anybody who walks into one part of the zone. You dash past all of this front line and make it so Mundo never gets to play frontline versus his team. And that just never became a reality because you don't have a consistent DPS coming in from a marksman. And the skill shots that were thrown just weren't hitting targets in an effective manner. It is, you know, you mentioned how it's kind of an unfortunate game here for Tarzan with the lead that he's able to accrue. We also came into this, you know, series talking about Breathe, right? We wanted to see more from him, dominate a lane. He was up like 3,500 gold over this Mundo at points and was actually a huge player in those team fights. And we felt like the Olaf angle was a bit hard to make work, but he actually was able to find some really good flanks. So it's really weird to be like, this is an AL loss. Well, you were like, it's an AL loss on Tarzan Nefiri, and then it's probably like Breeze's best individual game. And he also finds this loss. Just kind of a very weird one for AL. And like we talked about, a spot they've rarely found themselves in this split. You knew it was going to go to Cube. Come on, guys. You see that, Mundo? Yeah. If we are ethically voting, it's probably going to Rise. But I get it. He had a lot of funny moments. He had a lot of really cool moments. I also think by the end of the game, he almost had like 900 Heartsteel stacks. Yeah. So I get it. This is, you know, the for fun vote. I'm not gonna like really harsh on it too much. I think it's fine. Just Cars probably deserve this one because of the way he did. Damage taken to gold ratio is definitely a stat of all time. Yeah, that's a stat where you're like, I didn't know that one existed until this moment. At least for me, 600. I think they just saw the percentage number, Dimitri, and they're like, we got to throw this on the graphic. It's 600. Bump it up right now. Yep, throw it up on there. Well, what a start here for Team WE, putting anyone's legend in a spot they've rarely found themselves in this split. Down, losing that first opening game. Pretty confident they may have only done this against BLG so far. So this is pretty uncharted territory for anyone's legend. They'll have to find a way to rebound without a coveted Nefiri for Tarzan to cradle onto. Team WE up 1-0. We'll be back after this short break for our Game 2 draft between our last 2 squads.
Faction action here for our final series of 3 with Team WE doing something they have yet to do this split so far, Dimitri. Take a win off of a top 3 squad, and boy, was it a roller coaster for them to grab that final coveted win. Longtime LPL watchers will know, favorite saying of mine is, if you can win one, you can win more than one. So at this point now, WE, it's all about, can you actually take a 2-0? You blow up another Nexus here tonight, because we're on the verge of history. We're 12 days into split 3. We might have 9 games a day here at the LPL, but that could all come crashing down if we have a 2-0 from WE. So how confident are you feeling in that aspect, I guess? Because I think there are some things that obviously push the idea that AL should be able to get this second win here. But I do think the fact that, Neferi comes off the board and Team WE were able to win a game where Monkey wasn't a huge contributing factor is what really inspires confidence going into this game too for Team WE fans. I think a lot of the bans are just going to change just by way of the game being different. Like, I look at AL's bans in Game 1, and it's Poppy, Varus, Ezreal, right? Like, how many more times is that really going to happen now that especially Rise? So, likely if they have first pick, they probably are going to be looking for Cassiopeia, and then we're going to be just having Ezreal or, again, Varus, some kind of consistent damage dealer for Hope that is maybe going to get them back in line. I also don't know how many more consistent drafts or good drafts I think we're going to have from Coach Jinjin for WE. I think it's unlikely because you have a player like Monkey who wants to kind of throw a spanner sometimes and give us a Graves game or give us a a random kind of jungle game to throw in. So what I'm hearing is we have no idea what's about to come for this game too. Well, what we do know is we are soon to get into it. I don't know if we got word. Would we expect AL to try and take counter pick here in this matchup? Is that something that they like to go for off of that? Again, rare game loss. It's been very rarely that we've seen AL drop games this split in general, but of course, game 1. So I guess this is a good learning moment to see exactly how AL want to respond to try and have to make that 2-game crawl back. How do they start with the right foot forward? Probably just going to be first pick. I think first pick in game 2s are kind of fine. And look, giving Team WE his counter pick is okay, but I look at their pools this year, and I just don't see a lot of flexibility. So it kind of almost felt like last game, AL they started off with a 1,000 gold lead. Most times you win those kinds of games, especially with the Neferi, but compositionally the draft from WE gave them more options as the game clock kind of rose. But I look at what we've been playing from Team WE. I look at top lane, and I'm thinking, do I really want to see Cube on Rumble? Do I want to see Cube on Gnar? Do I want to see him on like Ambessa or the Vayne or the Jace? Not really. So who else is getting counterpick on this team, and how are we going to use it? Because how many more games can Cars pull off like this? At what point does the train stop? When do we finally stop? And okay, fine. It's the game is, we're going to be able to win this one. Well, it doesn't show any sign of slowing down just yet. We do get word, thanks to our awesome production, that it will be WE on blue side. It's AL with second pick here. Okay. As we get set here for this draft. And a bit of what you were talking about, I do expect marksman to show up from both sides into the series. Part of it, like you mentioned, because Ziggs is off the board, and About still, About does have a Cassiopeia game, Syndra game that he put together. No, it was the Cassiopeia. Both. It was both. Both, yeah. So I guess he could go towards it, but I would expect Hope to try and look for a more traditional AD carry as we get into this draft. I do already know that Varus is yet to be banned away, so I feel like that's a champion that we could see prioritized pretty highly by both of these teams. Are we just going to do the same bans from AL? Cassiopeia, all right. Cassiopeia has kind of been the new mid lane queen since Orianna got some nerfs, and Rise is obviously taken off the table. Talked about it there with Ezreal and Varus. Rồi, xin chào anh em. Chúng ta cùng quay trở lại với những diễn biến tiếp theo đến từ ván đấu thứ 2. WE cũng như là Anyone Legend sẽ đưa anh em chúng ta đến với những bất ngờ tiếp theo trong trận đấu ngày hôm nay. Ôi, đã có cho mình với những lựa chọn nhắm vào vị trí Serac ở vị trí đường dưới. Serac sẽ đối đầu với một AD carry thuần về phía Theory.
đó là Varus. Và cũng như là bên phía qua LPL họ cũng đã triển khai được con Javan Foy anh em nhé. Ôi, Nidalee à? Cái gì đây? Nidalee bên phía của team Louis. Akali đang được triển khai bên phía của team Louis. Cặp đôi đường dưới thì rất là thuần, đến từ một cặp đôi đó Varus cũng như là Nautilus. Phía của Aniwan Legend thì họ đã có cho mình với những lượt ban nếu mà những con tướng như là Cassiopeia, Poppy cũng như là Ryu. Dolly họ có cho anh em chúng ta đó là một Vi, Akali cũng như là Orianna. Đó là những lượt ban về phía của Dolly anh em ạ. On the Nautilus makes it much more difficult. I imagine what's going to be the trade pattern is you're just going to be seeing a bunch of Xerath Qs landing onto a bout, and it's going to make it really difficult here. Second phase of draft, we're going to see a lot of what these teams are really playing for, and maybe some hints as to what we could be seeing. Before we get too far into the second phase of bans, the Neferi angle, I feel like not Neferi, Nidalee angle. Excuse me, I'm switching to my dogs and cats. I did not see this coming. What is the? Was this something? Yeah, I feel like it's been a minute since we had a monkey Nidalee game, if I'm not mistaken. Rồi, những lựa chọn tiếp theo phía Legend họ có cho anh chúng ta đó là một con Camille. That was a banger game. Đang vác một con bạch tẩy đến từ Legend đem ra vị trí đường dưới đến từ vị trí của Serac rồi. And as long as Nidalee has winning lanes, you can out-sustain the Xerath poke later on. So even if she's not landing spears, the heal bot that she becomes in her human form is really obnoxious to deal with. As we go through these second bans, we're seeing some priority towards these mid laners. I wonder, I feel like with the Xerath and AL kind of committing to, once again, at least, you know, potentially double mages or obviously single with, for now, with Hope. Started to think about, you know, you talked about Cube, like what champions you feel unreliable on. I wonder if he could just try and look for another like pure tank that will be unkillable. Like if it ain't broke, don't fix it kind of strategy. Because that's what seems like a pretty good answer into the AL draft for me so far. Maybe. Mundo's not available anymore, so that would have been really awesome. Yeah. This could be an Mbessa game. Bessa's ban. I am surprised that there was no Sylas ban. But I mean, you're now going to be Sylas, and Shank's already got a pentakill this split with this champ. I think you have a lot of great ultimates to take between Varus and Nautilus. Nidalee's a little less fun, but I just think that this 2v2 is really dangerous. Corki. Alright, so it could be một đội hình đánh nhau cũng khá khủng đến từ phía Legend. Họ đã triển khai luôn cả con Serac anh em ạ. Và cũng như là cả con Silas nữa. Uầy, cũng được qua chưa? Phía cái team họ triển khai thêm một vị trí ở xạ thủ đường giữa với một con Corki. Một đội hình rất tiêu tăng đến từ phía team Louis và chắc chắn sẽ bích vào ngay con cá sấu trong tay của Kubea. Kubea trong trận đấu ván đấu đầu tiên này đã triển khai con một đồ quá là khủng. Và hiện tại thì bên phía của Theodore họ đã ban luôn cả hai con tướng có khả năng gây được sát thương lớn như là một con Aurora cũng như là một con Mbessa. Và những lượt ban cuối cùng với Legend họ có cho anh em ra đó là Victor cũng như là Chester. Aniwan triển khai Aniwan Legend triển khai thêm một con Na vị trí đường trên để đối đầu với một con cá sấu trong tay của Kubea. Lại là một lợi thế kèo trên dành cho Predator. Xem là Kubea có thể vượt qua được cái giai đoạn khó khăn này hay không. Và cũng như là trong ván đấu đầu tiên vậy. Rồi, sẽ là khoảng thời gian triển khai được ván đấu thứ 2 trong trận đấu ngày hôm nay dành cho các thành viên bên phía của Team Louis và Aniwan Legend. Corki is a historic matchup into the Sylas, but I still feel the same. I still feel like this is really tough to play for AL early, and even if we get into the theoretical late game where Xerath is going to have 3 items, I think that Nautilus plus Nidalee just provide way too much value in this game. What an interesting draft here. Team WE, gotta think this is something they've kind of been clinging on to in scrims or an idea that this is a draft look they can go for. Nonetheless, some very cool creativity coming out from Team WE. I wonder if, you know, I feel like a lot of this is also fueled by the fact they get that game 1 win.
They're trying to catch AL lacking with an intriguing draft. 2 marksmen at play. Corki in the mid lane. I feel like this is a blast from the past. Back in, what do I want to say, 2020, was 2023 when we saw those mid lane AD carries dominate? I think Corki was definitely one of the players, but yeah, this is giving me a chase of that. Zeri, yeah. Maybe it was 2024. I don't remember. Time is a mystery, and we're in 26 now, so we just get to get ourselves ready for Team WE versus AL. See what happens. Rồi, triển khai giai đoạn đầu tiên đến từ cặp đấu WE đối đầu với Annihilation. Đây là hai đội tuyển đang được đánh giá với phong độ rất cao và cũng như là đang nằm ở trên bảng xếp hạng nhánh trên, và cũng như là những cái đội tuyển đang thuộc hàng top đầu. WE sẽ triển khai bên phía đội xanh và Annihilation sẽ triển khai bên phía của đội đỏ anh em nhé. Trong ván đấu đầu tiên thì Annihilation đã có cho anh em chúng ta với một lợi thế đi đường là quá nhiều. Sau đó thì họ đánh mất cái phong độ của mình cũng như là đánh mất cái giai đoạn đi đường của mình vào tay của đối phương. Ôi, tình huống tốc biến nhắm vào vị trí của Hope à, kéo trúng vào người của Hope. Ở Hà là cố gắng cầu kéo được một tí cái lượng máu về phía của Hope và Hope mất 2/3 cây máu, còn lại 1 phần máu mà thôi. Cái này phải về thôi chứ làm sao mở lại được. Cái này thì Mongi đang cố gắng ăn được cho mình con bùa đỏ đầu tiên. Hiện tại thì cái vòng rừng đến từ hai người chơi đi rừng đến từ hai đội tuyển trong trận đấu ngày hôm nay nó đang khá là khác nhau. Bên phía của WE thì họ triển khai ở vị trí vòng rừng từ dưới lên trên, còn vị trí vòng rừng bên phía của Annihilation họ triển khai từ trên xuống dưới. Predator lại có cho mình một cái kèo trên thì đương nhiên là một con na sẽ là kèo trên so với một con cá sấu trong tay Kobe. Vì Annihilation họ đang đánh mất cái phong độ của mình cũng như là lợi thế đi đường của mình. Đây là tiểu áp sát đến từ Predator. Predator mất cho mình na khổng lồ. Uống choáng thành công đến từ Kobe. Cố gắng tấn công vào vị trí của Kobe đến từ Predator. Hai người chơi đường trên là đổi tốc biến cho nhau. Biến rất nhanh đến từ hai bên. Tại thì Hope đang có cho mình một khoảng thời gian đi đường vô cùng là khó khăn khi mà mất máu trong giai đoạn đầu và phải biến về rất sớm ở trong giai đoạn đầu tiên. Thì Hope đang có cho mình khoảng thời gian tăng tiến sức mạnh là không nhiều. Hiện tại thì nếu như bên phía của Annihilation họ triển khai cái khoảng thời gian di chuyển xuống nhánh dưới để tấn công vào vị trí của Hope thì chắc chắn là sẽ có mạng hạ gục. Khi mà hiện tại thì Hope cũng đã mất tốc biến. Triển khai lên luôn con cua đường trên anh em nhé. Xanh đã lên level 4, chậm hơn so với Karis. Và thời gian biến về đầu tiên bên phía của Monkey. Trong ván đấu đầu tiên thì Monkey mặc dù là đã có cho mình với khoảng thời gian rất là khó khăn trong giai đoạn đầu, nhưng cuối cùng thì vẫn có thể triển khai thành công. I'm used to us flipping over Raptors here, but I'm actively watching both our junglers not have anyone disturb their Raptor takes. What is going on with my LPL? See, Slayer is actually just mad that we're not flipping the game early because it's 8 a.m. right now. He really just wants the fights because if there's nothing happening, he might just fall asleep at his desk. Well, you also have to remember, you know, a play-by-play intrinsically is all about the fights. So there's also that aspect going through my mind. Is do you see Tarzan hovering around that top side? Rồi chúng ta đang có cho mình khoảng thời gian di chuyển thì Monkey vẫn chưa quyết định là tấn công vào các thành viên bên phía của Annihilation ở vị trí đường dưới. Hope và Keo vẫn đang trong cái giai đoạn hơi thoải mái ở vị trí đường dưới rồi. Hope thì đang khá là thỏ. You're 1 for 1. All right. Let's. All right. You're mentioning the bot lane lead. I think it's pretty good, right? Like having your poke Varus, who, by the way, also took teleport in this matchup. Cái này thì ở vị trí đường giữa thì với tầm tay dài của mình thì Karis đang tấn công rất nhiều vào vị trí của xanh. Nhưng mà đừng quên là xanh chơi con Silat này vẫn gọi là thợ thầy. Và còn được biết đến với cái tên đó là Boy One Charm Silat anh em nhé. Nhưng mà tầm này thì đang khó rồi. Khó quá. Thì cũng kéo trúng vào người của Keo và tốc biến cũng như là thiêu đốt đã được triển khai
Phía này thì combo rất chính xác trúng vào người của A Bao. A Bao vẫn có thể tốc biến bỏ chạy tay cùng. Những combo và lấy được một lượng máu khá lớn. Tình huống quăng cái lào không thành công từ vị trí của Monkey nên chưa thể làm vào được. Ôi, đây là hai tình huống xử lý không thành công từ Monkey, mất tốc biến rồi. Phía này thì cố gắng tấn công từ Ha khi mà kéo thành công nhưng mà đã có mạng dành cho Tarzan và có thêm mạng double kill dành cho Tarzan. Phía này thì A Bao là cố gắng kết thúc được cái mạng của Tarzan. Ôi, tình huống quy không thành công từ vị trí của Hop, bắn rất đau từ vị trí của A Bao. Vẫn là một tình huống trao đổi chiêu thức rất khủng nhưng mà đó sẽ là mạng dành cho Hop. Nhưng mà phía này thì Karis đang di chuyển xuống và Hop dính cho mình với một cái quả tên lửa rất đau vào mồm. Nhưng vừa rồi thì đó là lợi thế dành cho phía LPL Legends khi mà người chơi đi rừng Tarzan đã có cho mình đó là hai cái mạng hạ gục đầu tiên mà cũng có phớt lướt trên tay của Tarzan luôn rồi. Một lợi thế quá lớn dành cho người chơi đi rừng LPL Legends mà họ còn quang game vào trong ván đấu thứ hai này thì Jindo cũng chịu triển khai luôn con rồng khi mà Monkey có khả năng ăn rừng rất nhanh với một con Nidalee với khả năng hóa báo của mình. Thì Nidalee là một trong những con tướng đi rừng rất nhanh ở trong ván đấu thứ hai này. Tarzan mất con rồng đầu tiên đây em nhé. Con rồng đầu tiên nó sẽ thuộc về team BLV. Đây là cái tình huống thiêu đốt mà Keo đã bật vào người của Hà. Sau đó thì combo hoàng kỳ giáng lồng kích chính xác đến từ Tarzan nhắm vào người của A Bao. Phía này thì Monkey có cho mình hai cái tình huống quăng lào không chính xác và mất tốc biến bỏ chạy. Sau đó thì Tarzan cố gắng dẫn lên có cho mình một tí giáp. Sau đó thì combo rất chính xác và Keo nằm xuống rất là vô duyên. Còn A Bao thì cố gắng thả dìu né rất hay. May là Hốp còn có cho mình với khả năng cái tình huống quăng cầu choáng chính xác vào người của A Bao, không thôi là A Bao có thể chạy được rồi. Và nếu như Karis đến sớm hơn một nhịp thì A Bao hoàn toàn có thể thoát đi trong cái tình huống vừa rồi. Khả năng bốc đến từ một con va đất mang cho mình đó là thiên tài quý ẩn là rất cao. Khả năng bốc gây ra được một lượng máu lớn nếu vào đối phương là rất nhiều ấy. Xanh đang phải bỏ chạy với những cái tình huống quăng tên lửa rất đau từ vị trí của Karis. Bên này thì Predator đang quăng boomerang nhắm thẳng vào người của Cube. Và hiện tại thì chuẩn bị có cho mình con Na khổng lồ. Biến thành Na khổng lồ nào. Đang cố gắng là đóng băng lính đến từ vị trí của Predator. Con rồng lửa đầu tiên là quá ngon luôn. Và nó rơi ngay vào tầm tay của các thành viên phía Caterloli. Predator đã cố gắng tấn công vào Cube. Hất được về đến từ vị trí của Predator. Lấy được một tí vào Cube rồi. Cube vẫn còn thần cá sấu trên người. Ôi, một lượng sát thương và nó là khổng lồ từ Monkey khi mà Monkey ăn tất cả những cái gì mà Monkey nhìn thấy trên bản đồ. Từ con rồng cho đến tập này là 3 con sâu, ăn được một con sâu rồi. Phía này thì bên phía Tebri họ chạy ra và cố gắng là hỗ trợ cho Monkey có thể ăn được 3 con sâu trong tình huống này. Quá hay. Thì phía Tebri họ đang xử lý quá tốt. Ở phía này thì Hope đang gặp rất nhiều khó khăn với một khả năng bốc đến từ vị trí của A Bao. A Bao bốc rất đau. Còn Cube thì khá là chill. Breather quyết định là không tấn công vào vị trí của Cube nhỉ. Ăn được một tí lính. Và Breather vẫn đang rất trâu. Ô, mất vào lính vô duyên nhỉ. Breather quyết định là ăn lính chứ không đánh nhau. Don't foresee any top lane solo bolos in this state anytime soon. So, Grubs, all of them going over to WE, very, very nice. I'm just looking at how close these teams are likely to be. Phía đường giữa thì Xanh vẫn chưa thể làm được gì khi mà khả năng Xanh thì vẫn đang bị đè được. Nên vẫn chưa thể làm được gì. 3 camps ahead in his jungle quest of getting this now, and his wolves are about to respawn. His Gromp is likely next to be respawning afterwards, and that means that he's gonna have his evolved smite, and just Nidalee becomes a beast. She becomes a snowball where
Hiện tại thì Karis là vẫn đang có cho mình duy trì một lượng farm khá là ổn, vẫn có cho mình thêm một mạng nữa này. Thành viên về phía của Todori họ đang hướng về nhánh trên. Còn phía bên này thì Hope đang có cho mình khoảng thời gian quá khó. Nhưng mà cái tầm tay của Abao đang rất là dài và hiện tại thì Abao cũng đớp được 2 mạng rồi. Đã có cho mình với một đao hung tàn cho khả năng gây sát thương và máu của Hope là rất lớn. Hiện tại thì Hope đã có cho mình đó là một vọng ông lưu đần trên người. Hà đang di chuyển cố gắng tấn công vào vị trí của Hope à? Không, vẫn đang đánh rất láo thì vị trí của Hà kéo thành công. Nhưng mà đó là tình huống sở xích tô lỗi không chính xác. Hà đang dính cho mình với những cái tình huống quăng nghi thức ma pháp vào mồm. Đúng qua cuối cùng và thấp máu thôi. Phía này thì Tạc Gian đang cố gắng tấn công vào vị trí của bộ đội đường dưới phía cái Todori. Keo cũng đang có mặt ở đây. Hà cũng có mặt ở đây. Kéo trúng vào người của Tạc Gian. Tạc Gian có cho mình tình huống nhảy rất đau. Combo tốt. Vẫn được hất được đến từ vị trí của Tạc Gian nhắm vào vị trí của Abao anh các bạn. Một tiếng teleport để có thể hỗ trợ cho người chơi xạ thủ bên phía Todori để có thể về nhà thành công. Cái này thì Monkey được cắt cử lên đường trên để có thể giải quyết cái đám lính này. Ok. Quang rất là tốt. Tốn một cái teleport để có thể bảo kê cho vị trí của Abao để có thể về thành công từ vị trí của Kubia. Cái này thì Predator hoàn toàn có thể tấn công vào Monkey nhá. Mất nạc khổng lồ, thế là về thôi. Team WE able to control those first 2 objectives just gives them so much of breathing room by this point. Karis going to take over on that Triforces. Ở phía này thì Sang vẫn đang cố gắng tấn công vào vị trí của Karis, cướp được cho mình với một thủy lô tầm nhiệt. Tấn công vào Karis, Karis đứng cứng ngắc trong đội hình của các thành viên phía qua Evolution. Họ đang triển khai rất tốt. Xanh sẽ là khoảng thời gian này khi mà Xanh có thể lên tiếng bất cứ lúc nào sẽ là mạng được nhường lại dành cho Xanh. Kèo quyết định là nhường mạng lại dành cho Xanh. Như vậy là sẽ là con rồng gió dành cho bên phía của các thành viên này gọi Legend đấy. Thế chỉ cần một sơ suất nhỏ thôi chúng ta thấy được là cái khả năng đánh xin lát của Xanh nó là kinh khủng như thế nào. Xin lát lúc nào cũng là một con tướng mà được đánh giá là không bao giờ meta được. Tập này chỉ có Riot giảm sức mạnh của con Silas này thôi. Tạc ra là có cho mình đó là một cái đây 3-1-3 rất xanh. Hope thì đang có cho mình 2-1-4. Been a part of all 6 kills, just quietly farming up. A lot more stable of a time here for Hope now. It's been tough for WE to really disturb him in his scaling. Cái này thì Monkey vẫn đang cố gắng tấn công vào vị trí của Monkey, đó là tối hậu tử. Chúng ta có nghi thức ma pháp đến từ vị trí của Hope. Cái này thì Tạc Gian đang gặp nguy hiểm. Tạc Gian đang bị rồng sát thương và đó là mạng dành cho Predator. Tình huống đứng cứng ngắc từ Hà. Thêm những tình huống trồng CG và nằm xuống đến từ người chơi hỗ trợ phía cái team Dolly. Quá ảo ma anh em ơi. Nautilus to be able to provide some kind of front line, but now it's starting to become an issue. Cái này thì Tạc Gia là gặp nguy hiểm. Có thấy được là tình huống tốc biến ulti rất nhanh đến từ Kèo, rất quyết đoán. Quyết tâm không để cho Kèo, quyết tâm không để cho Monkey là có cái cơ hội có được mạng ở trong ván đấu thứ hai này. Thì hất ulti chính xác đến từ vị trí của Predator và nó khiến cho Hà đứng cứng ngắc luôn anh em ạ. Hiện tại thì khoảng thời gian ít giây nữa thôi, hơn 40 giây thì con sứ giả sẽ xuất hiện trên bản đồ. Và con rồng thứ 3 của chúng ta, một linh hồn rồng công nghệ sẽ được triển khai trong ván đấu thứ hai này các anh em nhá. Monkey hiện tại đang rất là thọt với một KDA 022. Tạc Gian đã có cho mình với 9 mạng hỗ trợ trong trận đấu ngày hôm nay, 9 mạng tham gia đến từ vị trí của Tạc Gian khi mà 3 mạng hạ gục, 1 mạng nằm xuống và 6 mạng hỗ trợ. Legend đang trở lại trong trận đấu ngày hôm nay ở trong bàn đấu thứ hai các anh em nhé.
Slayer, I look at this draft and I'm saying to myself, okay, so we have the front line that I was asking for with Jarvan and this Camille and Silas. Và phía này thì Predator đã cố gắng tấn công vào Karis. Karis đang có cho mình sự hỗ trợ đến từ vị trí của Monkey. Predator vẫn chưa thể biến thành con Na tí định được. Tình huống làm choáng thành công nhưng mà Predator không thể chống chọi được sức mạnh của Karis. Tình huống mà tí thôi là solo kill rồi. Phía này thì phải mất tốc đến vị trí của Bao. Đây là tình huống quăng nghi thức ba pháp chính xác. Cái phát cuối nó trúng vào vị trí của Bao và Bao nằm xuống lần thứ 3 trong trận đấu ngày hôm nay rồi. Trụ đầu sẽ có dành cho các thành viên bên phía của WE khi mà họ đang tấn công vào vị trí cái trụ đường dưới này. Sẽ là trụ đầu tiên ở trong ván đấu ngày hôm nay. Và nó rơi thẳng vào tay của Karis. Ở phía bên này thì xanh đang cố gắng tấn công vị trí của Kubea, bật cho mình thần cá sấu vừa mới cướp được nhưng cũng không thể làm được gì. Chúng ta có cho mình con sứ giá dành cho phía của Underworld Legend đây các em nhé. Lấy được cái trụ đường giữa rồi. Okay, if it's only for one turret and it's already a turret that was kind of low, I'm not as excited about that one, but Hope is really powerful. You have a double Fiendish Codex. This is probably going to be Crypt Bloom being finished here at 16 minutes. Yikes. Yeah, this Xerath is a problem, and you talked about the value of a Diddly and a Nautilus, but if this guy has flash up, okay, so it's Horizon. Keo đang có cho mình khoảng thời gian di chuyển rất hay trong trận đấu ngày hôm nay khi mà Keo đang có cho mình với 7 điểm hỗ trợ, 7 mạng hỗ trợ được. Keo đang có cho mình với tình huống gửi tô thủ vào mồm của Monkey. Monkey đang gặp quá nhiều khó khăn lấy được nửa cây của Monkey rồi. Hiện tại thì một tiếng teleport đến từ vị trí của Kubea. Nhưng mà phía này thì Bao không có ai che cả. Nghi thức ma pháp đang nhắm vào vị trí của Bao, chỉ cần 2 tình huống quăng chính xác mà thôi. Đã để chấn trúng vào 2 người. Bên phía của team đối tan vỡ trong tình huống đánh nhau này. Double kill dành cho Hope. Tình huống kéo tốt đến từ vị trí của xanh. Đang cố gắng bắt bớ về vị trí của Kubea. Karis ở đây để có thể hỗ trợ cho Kubea về nhà tấn công. Cái quái sẽ đang diễn ra đây này. Các anh chúng ta cùng xem lại một tình huống mà Keo đã lấy được nửa cây máu của Monkey. Và sau đó thì Monkey ao sao xanh và với một con Nidalee nó yếu như thế này thì hơi khoai. Bật cái nghi thức ma pháp rất nhanh đến từ vị trí của Hope. Cứ thế đứng ngoài mà xả thôi. Sau đó thì đại đế chấn chúng vào 2 người, tan vỡ dành cho WE luôn. Không có thể đưa ra cho mình với những tình huống chống chế được. Không thể chống chế và cũng không thể đưa ra cho mình với những tình huống phản kháng. Far ahead, and I think their composition is just really easy to play from this spot. Rồi, Karis đang trong vòng vây yêu thương của các thành viên về phía Underworld Legend. Khi mà Taxan có mặt ở đây, Predator có mặt ở đây, tình huống thảm tên lửa để có thể bỏ chạy đến từ Karis, nhưng mà Karis không thể làm được gì cả. Khi mà 2 thành viên quá khỏe bên phía Underworld Legend đã bao vây, và sau đó thì cũng có cho mình tiếng nằm xuống từ Bao. Ê, trận đấu này cũng kết thúc nhanh anh em ạ. Trận này của chúng ta sẽ kết thúc nhanh mà thôi. Một lợi thế quá lớn dành cho Underworld Legend khi mà họ đang dẫn trước với 15 năm, hơn 10 chỉ số hạ gục và hơn 5k tiền. Kubea lại rơi vào vòng vây tứ bề thọ địch bên phía của Underworld Legend. Bật thần cá sấu lên, nhưng mà tình huống xử lý tốt đến từ Keo, làm choáng thành công, không thể làm được gì, không thể cựa quậy đến từ vị trí của Kubea. Kubea nằm xuống con mẹ đã rồi. Và phía bên này thì Monkey đang phải bỏ chạy với khả năng gây ra được một lượng sát thương tầm xa của Hope. He has 2 items and he's going for a Shadow Flame next. He's going to be a 3-item Xerath at 22 minutes. Likely is going to be the case. And what do we have to show for it as WE? Now we're getting that blue buff, I assume. I see him in that area. So what happened with Hope? Because the teleport. Chúng ta thấy được là cái khả năng bắt bớ đến từ vị trí của Underworld Legend là khủng khiếp như thế nào. And Hope shows up.
Đường áp sát quá nhanh đến từ xanh. Áp sát như thế này làm sao mà kiểu gì đây? That was basically it. There it is. I was 2 minutes early. Shadow Flame now completed. This is a 3 item Zera at 20 minutes. That's kind of the game, folks. I don't have much more to say. Yeah, we're just gonna watch how quickly two marksmen's health bars can disintegrate. Sẽ là khoảng thời gian mà các thành viên TWI họ đang mong muốn là cái trận đấu ván 2 này nó kết thúc nhanh đi. Chứ ảo trình quá rồi. A long road back for Team WE if they want to try and find this game to win. Down about 6,500 gold. Baron isn't up for the taking, but it did just spawn. Trận đấu này nào đồ quá rồi. Xanh tầm này thì cứ lao vào thì thằng nào vào đi. Thế thôi, thế cho nó nhanh. Hiện tại thì còn 2 phút hơn là con đồng công nghệ tiếp theo sẽ được triển khai trên bản đồ. Và Baron đã có trên bản đồ rồi nhá. Chỉ cần một tình huống combat thành công thôi thì LPL hoàn toàn có thể có cho mình cái bùa Baron đầu tiên ở trong trận đấu thứ 2 này. Quá ngon luôn. Down massive items. The only thing I can look forward to if I'm Team WE is we have Muramana on 2 of our marksmen. Karus is a lot closer than About is to that spike, but if we can get that to be relevant at an objective, maybe the next dragon after this. Phía này thì làm gì có cái cơ sở nào dành cho TWI để họ có thể áp sát vào vị trí bên phía của Hope anh em nhỉ? Lại là một tình huống quăng nghi thức ma pháp. Bao chỉ cần dính 2 cái thôi. Đúng này địa chấn không trúng vào hay. Nhưng phía này thì tôi gửi vào Karis. Còn phía này thì EH đang cố gắng chia chắn do các thành viên về phía của One Legend. Phía này thì Karis vừa mới có cho mình một tình huống tốc biến qua tường để có thể bỏ chạy thành công. Cut off the escape route for Monkey and Karis, who do turn around the Gatling gun and a couple big rockets. There isn't enough damage to make these kills happen, and they have to always fear the looming threat of Hope deleting them from off their screen. Đó là khoảng thời gian mà các thành viên bên phía của TWI họ muốn cái trận đấu ngày hôm nay của chúng ta nó giải quyết nhanh thôi. Tarzan's been looking good. Kyle looks really good. If you're just if you're just box watching for the scores. Yeah, there it is. It's likely going to go to Hope. He probably has an insane amount of damage in this game right now. He bought another needlessly large rod. Please be Rabadons. Just get us out of this one. Just delete a couple more marksmen and get us to the 3-1-13. Cái đấy quá khủng rồi cho Tarzan. Còn xanh thì 4-0-4. Hope thì 8-1-7. Quá ảo đồ. Trận đấu của chúng ta tầm phút thi đấu thứ 25 thì sẽ kép lại anh em nhé. Quay lại là ván 3 thôi. Quá kinh khủng. Trong trận đấu ngày hôm nay LPL nó đang quay trở lại với ván đấu thứ 2 một cách vô cùng mạnh mẽ. Điện chấn nhắm vào người của Bao và thế là Bao đi rồi. Nghi thức ma pháp được triển khai quá khủng. Hất được một người, đó là vị trí của Kube. Kube nằm xuống. Cái dàn chắn tuyến đầu bên phía của DLUI họ đã bị hạ gục rồi. Sẽ là triển khai luôn qua Maron và kết thúc ván đấu thứ 2. Nhanh đi anh em ơi. Maron đi. Đánh nhanh lên. Trẻ lắm rồi. Cái này thì xanh đang cố gắng tấn công vào Monkey. Chúng ta có cho mình thần cá sấu được bật lên đến từ vị trí của xanh. Tôi được gửi ra nhắm vào mồm của Karis. Phía này thì móc máu neo thành công đến từ Ha và có cho mình mạng hạ gục. Nhưng mà Karis cũng nằm xuống con mạng đó thôi. Phía này thì Keo đang bọc đầu Monkey. Tình huống làm choáng rất nhanh đến từ Keo. Chúng ta có cho mình tình huống mạng double kill dành cho Hope. Tình huống rất nhanh tay nhanh chân đến từ người chơi hỗ trợ về phía của LPL Legend đến từ vị trí của Keo. Tay nhanh thế nhờ, miễn support thôi mình tay nhanh thế. Đây là kết thúc luôn cái mạng bên phía của WE anh em ạ. Tầm này ở bao phế như con chó. Tầm này ở bao làm gì dám ló mặt ra. 27-26 dành cho bộ đội được dưới bên phía của team WE. Họ quá tốt. Monkey cũng không làm được gì ở trong trận đấu ngày hôm nay cả. Vác một con Lily ra chỉ có bán thôi, nhìn nó biết ngay. Cố gắng ăn con Blue nhưng mà con Blue này nó mất kiên nhẫn, nó quay về hang của nó rồi. Bao lại có cho mình khoảng thời gian đi bộ mênh mông mà không có ai che chắn cả.
Ở phía đường dưới chúng ta nhìn xuống kìa, có Tạc Gian cũng như là Xanh đang được đi chung. Ê, tầm này mà Xanh nó lao và nó đấm vào mồm của thằng Carit thì thôi đi nhá. Bao đang dính nghi thức ma pháp, quang rất đau đến từ vị trí của Hốp. Xanh đã bị phát hiện ra. Carit lùi về tay công. Seems that, you know, like you mentioned, those top teams, and of course now Hope playing his first Xerath game are still willing to pull out the mages before the big switch happens. Monkey và Carit đang muốn làm một cái gì đó, có vẻ như là đang muốn tấn công với chiếc cô Xanh à. Nhưng mà Xanh phát hiện ra rồi, rất kỹ đến từ người chơi đi đường giữa của LPL Legend. Thì cũng check bụi rất nhanh. Cái này thì Predator đang vào cái tầm ngắm của các thành viên WWE, nhưng mà họ không có công cụ để lao vào. Predator đã có cho mình đó là một con na khổng lồ, chắc chắn sẽ là tấn công vào vị trí của bên phía team WWE mà thôi. Được hất vào đến từ vị trí của Predator, tấn công vào Cube đứng cứng ngắc và phải chờ đến những cái tình huống hỗ trợ đến từ đồng đội mới có thể về. Còn 1 giây để hồi lại cái nghi thức ma pháp của Hope. Sau đó ngày hôm nay thì Hope triển khai được con Serac này cũng quá là ok, tình huống quy rất đau. Xung kích năng lượng chính xác vào mồm qua bào, mất đi một lượng máu lớn. LPL Legend nó đã triển khai con Baron, họ đang dụ các thành viên bên phía của WWE ra đánh nhau. Đúng là dụ tận rồi. Nhưng mà Xanh đang cố gắng tấn công, đây là Bao. Bao đang đứng trong với cái vòng vây yêu thương của LPL Legend và nằm xuống. Mà đây là 1 đối 1. Cái này thì Cube đang một tình huống hất về từ vị trí của Predator và đã bóp giái luôn cả vị trí của Hope. Hope không thể chạy. Cube đã có cho mình khoảng thời gian quay trở lại trong trận đấu ngày hôm nay. Carit đang bắn rất đau, đang quăng rất nhiều cái tên lửa vào mồm các thành viên bên phía của LPL Legend. LPL Legend đang làm cái gì thế này? Tạc Gian lui về với 1 chấm máu. Monkey cố gắng là dí theo. Tình huống tàn vỡ đến từ LPL Legend. Mẹ. Có khi là 2 game anh em ơi. Tình huống đánh nhau mà Predator là có cho mình một tình huống bóp giái với vị trí của Hope. Tình huống ulti về đến từ Predator vô tình đẩy Cube gần sát vào mồm của Hope và thế là Hope không chạy được anh em ạ. Thế là còn Baron dành cho bên phía của team WWE mà thôi. Baron là dành cho bên phía WWE. Bằng một cái thần kỳ nào đấy thì LPL Legend lại mất Baron trong khoảng thời gian quan trọng nhất. Sẽ là một con Baron tạo tiền đề để cho các thành viên của WWE họ mạnh mẽ trở lại anh em ạ. Nhưng mà không, với một cái sức mạnh như thế này thì LPL Legend chỉ cần triển khai ổn một tí là thành công thôi. Tạc Gian cố gắng câu kéo ở vị trí của Hope. Ê, không trúng vào tường, mẹ đen chưa? Bóp giái trúng vào ngay cái vị trí của Hope đang đứng luôn ạ. Còn phía bên này thì mặc dù là Xanh đang cố gắng tấn công vào Cube mà Cube khỏe quá. Cube khỏe thế nhở? Mẹ thằng Cube cái khỏe thế. Cube thành cú to rồi. Cái này thì Tạc Gian cố gắng chạy về 1 chấm máu trên người. Hextech Soul that you're going to be playing against, and now you're down some really key summoners like that flash from Q. And that flash from About as he tries to save himself from the Xerath J4 combination. At the very least, the Baron empowered minions is giving WWE pretty solid priority on the mid lane, but the fact this mid lane tier 1 is still standing is still such a problem. They're going to try and parry this into river control, knowing that if they want to keep this comeback train going, they need to secure this next dragon. Best part about super minions or the Baron empowered minions is that they đang có cho mình với khoảng thời gian mà các thành viên phía của LPL Legend họ vẫn chưa muốn triển khai giao tranh. Ở phía vị trí đường dưới nhưng mà có cho mình khoảng thời gian mà Predator cố gắng câu kéo cái trụ thứ 2 từ vị trí đường trên. Không dám vào. Predator đang đẩy nhanh cái tốc độ đẩy trụ của mình, dắt một đám lính to vào đây. Triển khai được khi thức ma pháp đến từ vị trí của Hope, cố gắng tấn công vào vị trí của Bao mà thôi. Sẽ là con rồng dành cho bên phía của team WWE.
And I like the fact that they've just decided let's spread ourselves on the map. WE về nhưng mà Anyone Legend họ không muốn cho về. Đặt ra là các bạn ở đây, Cube vẫn đang rất khỏe. Một tình huống teleport đến từ vị trí của Predator, quăng tấn công vào vị trí của Cube. Tình huống này địa chấn nhắm vào một kỳ cho mình đồng hồ kết. Phía này thì Erha đang tấn công vào vị trí của Predator. Cube đang quẩy rất căng và Cube vẫn chưa chết trong trận đấu ngày hôm nay. Trong tình huống này, Tạc Gian, Anyone Legend họ đang chạy về. What the hell? Tạc Gian đang cố gắng câu kéo mà Tạc Gian vẫn có cho mình đó là một cái giáp thiên thần ở trên người. Và Tạc Gian làm sao mà chạy được đây? Tình huống móc kéo thành công đến từ Erha. WE, Cube và cũng như là Bao họ đang đẩy xuống đường dưới. Còn thời gian này thì họ hoàn toàn có thể đẩy luôn vào vị trí nhà chính luôn nhỉ? Cái quái gì đang diễn ra này? Đây là một cuộc đua đẩy trụ ở trong ván đấu thứ hai à? Khi mà một lượng lớn những con lính đang được dắt vào đến từ vị trí của Predator đã cố gắng tấn công vào cái trụ đầu tiên, cái trụ bảo vệ nhà chính đầu tiên trong trận đấu ngày hôm nay. Nhưng mà về phía WE họ đang muốn có cho mình với ván đấu thứ hai mà thôi. Tình huống nằm xuống, Anyone Legend họ tan vỡ, sẽ là cơ hội giành được chiến thắng dành cho WE với tỷ số 2-0 và đó là chiến thắng dành cho team bên phía WE. Đó là 2 game. The WE fans unfairly game. What the hell? Trận đấu ảo thế nhở? Thế mà về được ván 2. AL unable to transfer that lead. Two small fights. WE hold their medal. Rồi, trận đấu của Jindo sẽ là khép lại cái game nhá. Mẹ, thế quái nào đi mẹ vậy? Quái nổi tại đây game à? Thế quái nào mà lại có ván 2 ảo thật đấy? 5-2 now, Team WE within a series of AL. Đánh nhanh thắng nhanh anh em ạ. Wow, that is, I mean, it's awesome. Rồi, như vậy là trận đấu của Jindo khép lại anh em nhá. Xin chào anh em và hẹn gặp lại anh em vào những trận đấu sau. Xin chào và hẹn gặp lại. Hẹn lại vào ngày mai nhá. Ngày mai lúc 12 giờ nhá. Ngày hôm nay Jindo không lên được trận 12 giờ hơi tiếc. Không sao, chúng ta vẫn có cơ hội gặp lại vào ngày mai. Ok, xin chào anh em và hẹn gặp lại anh em vào những trận đấu vào ngày mai. Ok chưa? In that last part of the game, the heal itself dealing so much utility for this team. What an incredible series. Not only their first game win versus a top 3 team here in the LPL, but a series win on one of